사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Trời là đấng thánh khiết, là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân huệ. 인생의 목적 없이 죄만 짓고 살다가 지옥에 갈 수밖에 없었던 저희를 구원해 주심에 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Chúa đã cứu chuộc chúng con, vốn lẽ là một tội nhân mắc nhiều tội lỗi và phải trở về địa ngục. Thế nhưng Chúa đã cứu chuộc chúng con. 그 크신 은혜로 저희를 구원해 주시고 주님의 몸된 교회 가운데 거하게 해 주심에 진심으로 감사를 드립니다. Và chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Chúa đã bằng ân huệ lớn lao của Ngài mà đã cứu chuộc chúng con và cho chúng con được ở trong hội thánh là thân thể của Ngài. 삶의 목적을 주시고 주님을 위해 살 수 있는 기회를 주심에 진심으로 감사를 드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con, cho phép chúng con có cơ hội để sống một đời sống có mục đích. 오늘 주님 보시기에 귀한 우리 한우의 성도분들 주님 앞에 함께 모였습니다. Và ngày hôm nay khi Chúa nhìn vào thì những anh chị em, những người quý giá của Chúa đang nhóm họp trước mặt Chúa. 오늘 이 시간을 통해서 또 말씀과 교제로서 저희 가운데 주님의 뜻을 더욱 밝히 알려주시옵소서. Và Chúa ơi, nguyện xin Chúa, Ngài thông qua thì giờ ngày hôm nay và thông qua buổi thông công ngày hôm nay, Ngài hãy làm cho chúng con biết được ý muốn của Đức Chúa Trời là gì. 저희가 더욱 주님을 위해 살아갈 수 있는 힘을 더해 주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con, ban cho chúng con có sức mạnh để chúng con có thể sống một đời sống có sức mạnh. 각자에게 필요한 은혜들로 그 마음 가운데 채워 주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài hãy lấp đầy trong tấm lòng của các anh chị em đầy dẫy ân huệ và tình yêu thương của Chúa. 그래서 영원히 남는 것을 위해 사는 저희가 될 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể sống một đời sống còn lại để vì những linh hồn khác. 혹시 몸이 안 좋으신 분들이 있다면 주님 속히 회복시켜 주시옵소서. Và nếu như trong chúng con còn những ai cơ thể không được khỏe mạnh, nguyện xin Chúa Ngài khôi phục sức khỏe cho các anh chị em. 또 여러 가지 이유로 오늘 교제 못 온 성도들이 있다면 어디 있든지 그 마음과 생각은 항상 주님께로 향할 수 있도록 지켜주시옵소서. Và ngày hôm nay nếu như có anh chị em nào vì do có việc hay là nảy sinh việc gì đó mà không đến được hội thánh, nguyện xin Chúa dù ở bất cứ nơi đâu Ngài cũng gìn giữ tấm lòng của các anh chị em, gìn giữ bước chân của các anh chị em và ban cho anh chị em có tấm lòng đến hội thánh. 이번 주 한국에서는 베트남인을 위한 전도 집회가 시작됩니다. Và bắt đầu từ tuần này thì ở bên Hội thảo Kinh Thánh bên Hàn Quốc sẽ bắt đầu truyền giảng bằng tiếng Việt cho người Việt Nam ở bên Hàn Quốc. 말씀을 전하는 분, 또 통역하는 분, 또 함께 수고하는 분들에게 힘을 더해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa hãy ban thêm sức mạnh cho người truyền giảng về lời của Chúa cũng như người thông dịch cũng như tất cả những anh chị em đang vất vả trong đợt hội thảo lần này. 또 이번 기회를 통해 주님 앞에 말씀 들으러 온 영혼들이 꼭 구원받을 수 있도록 주님 크게 역사해 주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài hãy làm công việc lớn của Ngài trong đợt hội thảo lần này để bằng chính lời của Chúa mà mở tấm lòng của mọi người lắng nghe lời của Chúa, nhận được sự cứu rỗi, quay trở lại với Chúa. 이 한 시간 오직 주님의 뜻만이 밝히 나타나기를 원합니다. 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ và chúng con cũng mong muốn rằng thông qua thì giờ này đây chỉ có lời của Chúa được bày tỏ, được sáng tỏ. 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen. 예, 말씀 찾겠습니다. Chúng ta cùng tìm câu Kinh Thánh ạ. 사무엘하 9장입니다. Sách Sa-mu-ên 2 đoạn 9 ạ. 사무엘하 9장 4절로 13절입니다. Sách Sa-mu-ên 2 đoạn 9 từ câu 4 đến câu 13. Trang 337 ở đầu sách ạ. Quên. 사무엘하 9장 4절로 13절 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Đoạn 9 ạ, từ câu 4 đến câu 13. 다윗이 가로되 사울의 집에 찾으셨으면 우리 한국 분들, 베트남 분들 함께 읽겠습니다. Mọi người đã tìm thấy thì tất cả người Việt Nam cũng như là người Hàn Quốc cùng nhau đọc nhá. 9장 4절로 13절입니다. Đoạn 9 từ câu 4 đến câu 13. 다윗이 Vua hỏi
왕이 hỏi người 저에게 ấy ở đâu? 묻되 그가 Sipa thưa, 어디 있느냐? người ở trong nhà 시바가 Maki, 왕의 con của 고아대 Amie 로드발 tại 암미엘의 Lodeba. 아들 Vậy, 마길의 집에 vua David sai 있나이다. người đến nhà 다윗 Maki, 왕이 con 사람을 của 보내어 Amien ở 로드발 Lodeba, 암미엘의 đón người ấy 아들 về. 마길의 집에서 Khi 저를 데려오니 Mephibosheth, 사울의 con của 손자 Jonathan, 요나단의 cháu 아들 Saul, đến với 무비보셋이 David, 다윗에게 thì sấp 나와 mặt xuống đất mà 엎드려 lại. 절하매 David gọi 다윗이 가로되 Mephibosheth, 무비보셋이여 ông 하니 thưa, 대답하되 dạ, có con 주의 để 종이 tớ 여기 ở đây. 있나이다. David 다윗이 nói với 가로되 ông, 무서워 đừng sợ, 말라. ta muốn làm 내가 ơn cho 반드시 con. 내 아비 Jonathan, 요나단을 cha của 인하여 con, 내게 ta đã 은총을 trả lại cho 베풀리라. con tất 내가 cả 내 đất đai 조부 của 사울의 Saul, 밭을 ông nội 다 con, 내게 và con sẽ luôn 돌어주겠고 또 dùng 너는 bữa tại 항상 bàn 내 ăn của 상에서 ta. 먹을지니라. Mephibosheth 저가 cúi 절하여 lạy 가로되 và nói, 이 종이 đây tớ bệ hạ là 무엇이간데 gì 왕께서 mà bệ hạ 죽은 lại 개 nói 같은 đến một 나를 con chó chết như 돌아보시나이까. con đây. Rồi 왕이 vua gọi 사울의 Sipa, 시완 đầy tớ 시바를 của 불러서 Saul 이르되 và nói, ta 사울과 đã 그 ban 온 cho 집에 cháu nội 속한 của 것을 내가 ngươi 다 내 tất cả tài 주인의 sản thuộc về 아들에게 Saul 주었노니 và cả nhà ngươi. 너와 내 Vậy, 아들들과 ngươi 내 cùng các con trai 종들은 và 저를 đệ tử 위하여 ngươi 밭을 phải cày cấy đất 갈고 đó 거두어 cho 내 người, 주인의 rồi 아들을 thu hoạch hoa lợi 공개하라. để cháu nội 그러나 của 내 chủ ngươi có 주인의 bánh ăn. 아들 Còn 무비보셋은 Mephibosheth, 항상 cháu 내 nội của 상에서 chủ ngươi 먹으리라 sẽ ăn tại bàn 하니라. ta luôn 시바는 luôn. 아들이 Lúc bấy giờ 15이요 Sipa 종이 có 20이라. 15 con trai và 시바가 20 đầy 왕께 tớ. 구하되 Sipa 내 주 왕께서 thưa với vua, 온갖 đầy tớ 일을 bệ hạ 종에게 sẽ làm 명하신 mọi 대로 điều bệ 종이 hạ mà 준행하겠나이다 chú tôi dặn 하니라. bảo. Như thế 무비보셋은 왕자 Mephibosheth 중 ăn tại bàn 하나처럼 của David 왕의 như 상에서 một trong 먹으니라. các con trai của vua. 무비보셋에게 젊은 Mephibosheth 아들 có một 하나가 con trai 있으니 nhỏ tên là 이름은 Mika. 미가더라. Tất cả 무릇 những người ở 시바의 trong 집에 nhà 거하는 Sipa 자들은 đã đều là đệ 무비보셋의 tớ của 종이 되니라. Mephibosheth. Như vậy, 무비보셋이 항상 Mephibosheth 왕의 sống 상에서 ở 먹음으로 Jerusalem vì ông 예루살렘에 luôn được ăn 거하니라. tại bàn của 그는 vua 두 발이 dù 다 ông đi què cả hai chân. 절뚝이더라. 13절을 한 번 더 함께 읽겠습니다. câu 13, 무비보셋이 chúng ta cùng đọc ạ. 항상 왕의 상에서 먹음으로 예루살렘에 거하니라. 그는 두 발이 다 절뚝이더라. 네, 오늘은 무비보셋에 대해서 배워보겠습니다. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học về một người tên là Mephibosheth ạ. 예, 무비보셋을 통해서 자격이 없는 내가 어떤 은혜를 받았는지 알 수 있습니다. Và thông qua một người tên là Mephibosheth này, chúng ta có thể biết rằng chúng ta vốn lẽ là một người không có tư cách, thế nhưng chúng ta đã đón nhận được ân huệ như thế nào. 그리고 그 은혜를 받은 사람이 어떻게 살아야 하는지 그 삶의 태도에 대해서 배울 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể học về thái độ, đó là đối với những người đã nhận được ân huệ lớn lao đó, đã nhận được sự cứu rỗi đó, thì sẽ phải sống một đời sống như thế nào. 그래서 무비보셋을 통해서 우리가 어떤 은혜를 받았고 우리가 어떻게 신앙생활을 하며 살아야 하는지 생각해보는 시간을 갖겠습니다. Vì vậy nên thì giờ này chúng ta sẽ cùng nhau học về việc đó chính là chúng ta sẽ sẽ sống một đời sống như thế nào để có thể báo đáp được cái ân huệ cũng như là tình yêu thương mà chúng ta đã nhận được. Và chúng ta phải sống một đời sống đức tin như thế nào nữa. 시간이 흘러감에 따라 무비보셋의 처지와 이 삶의 자세, 이 삶에 대한 태도가 변합니다. Và tùy theo sự thay đổi của sự trôi qua của thời gian mà thái độ cũng như là đời sống của Mephibosheth đã bị thay đổi ạ. 그래서 오늘은 총 3단계에 걸쳐서 살펴보겠는데요. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về 3 giai đoạn của Mephibosheth ạ. 첫 번째는 소망이 없던 무비보셋입니다. Trước tiên là Mephibosheth là người mà không có hy vọng. 두 번째는 왕의 식탁에 앉은 무비보셋입니다. Và thứ hai, Mephibosheth là người đã được ngồi cùng bàn ăn với vua. 그리고 마지막으로 왕의 귀환을 기다린 무비보셋입니다. Và cuối cùng đó chính là Mephibosheth, người đã chờ đợi sự trở về của vua David. 예, 먼저 이 내용을 좀 더 쉽게 이해하기 위해서 제가 이 배경을 조금 설명해 드리겠습니다. Và trước tiên thì để cho mọi người có thể dễ hiểu về nội dung này thì trước tiên mọi người hãy nhìn, tôi sẽ giải thích cho mọi người thông qua màn hình này. 예, 이 이스라엘의 첫 번째 왕이 사울입니다. Và vua đầu tiên của dân sự Israel chính là vua Saul ạ. 이 사울의 아들이 요나단입니다. Và con trai của vua Saul chính là Jonathan ạ. 그리고 이 요나단의 아들이 무비보셋입니다. Và con trai của Jonathan chính là Mephibosheth. 예, 이 사울 왕이 처음에는 굉장히 겸손한 사람이었습니다. Và vua Saul vốn lẽ là lúc đầu là người rất là khiêm tốn ạ. 근데 나중에는 하나님 앞에 불순종하고 교만하게 됩니다. Thế nhưng sau này trước mặt Đức Chúa Trời ông đã trở nên kiêu ngạo và không vâng phục Đức Chúa Trời. 그래서 하나님께서는 사울을 패하고
다윗을 세우시기로 결정하십니다. Vì vậy Đức Chúa Trời đã phế Saul và đã xây dựng David trở thành vua. 네. 이 다윗이 처음에는 사울의 부하였습니다. Và ban đầu thì David chính là hạ thần của vua Saul ạ. 근데 다윗이 가는 곳마다 지혜롭게 행하고 적을 물리치는 거예요. Thế nhưng David là một người rất là thông minh, dùng sự có rất là nhiều sự khôn ngoan và đã dùng sự khôn ngoan đó chống đối lại kẻ địch. 그러니까 사람들이 사울보다 다윗을 더 좋아했습니다. Vì thế nên con người thích David hơn là Saul. 그리고 심지어 여인들은 사울보다 다윗을 더 칭찬하고 칭찬하는 노래를 불렀습니다. Và sau đó thì những người con gái thì đã hát ca mừng ca ngợi vua David, ca ngợi David. 사울이 죽인 자는 천천히요, 다윗이 죽인 자는 만만이라라고 했습니다. Và họ đã ca ngợi rằng Saul giết hàng nghìn còn David giết hàng vạn. 이 말이 사울 마음에 확 꽂혔습니다. Và cái lời nói này đã đâm thẳng vào tấm lòng của Saul. 네, 그래서 사울이 이제 불쾌했습니다. Vì vậy nên là Saul bây giờ đang không cảm thấy thoải 네, mái. 사울이 심히 화가 났다고 기록되어 있습니다. Và ở trong sách Kinh Thánh thì cũng có ghi chép là Saul đã tức giận. 그때부터 사울은 다윗을 죽이려고 합니다. Và từ lúc đó thì Saul đã bắt đầu truy đuổi theo David để giết chết David. 한 10년 이상을 죽이려고 쫓아다니는데 실패합니다. Ông đã đuổi theo David trong vòng 10 năm để giết chết David, thế nhưng ông đã thất bại. 하나님이 세우신 사람을 사람이 감히 어떻게 할 수 있겠습니까? Người mà đã được Đức Chúa Trời xây dựng lên, đã chọn như thế rồi, làm thế nào con người có thể giết được ạ? 결국 다윗을 죽이려고 했던 사울이 아들 요나단과 먼저 죽습니다. Kết cục thì cuối cùng thì Saul là người đã định đuổi theo David để giết chết David đó, cùng với con trai của mình là Jonathan đã chết trước David. 그리고 다윗은 하나님 말씀대로 하나님 뜻대로 이스라엘의 두 번째 왕이 됩니다. Và đúng như theo ý muốn của Đức Chúa Trời, theo đúng như lời của Đức Chúa Trời, thì David đã trở thành vua của Israel, là vua thứ hai. 왕이 되고 주위 나라들을 정복을 하고 이제 무비보셋을 찾는 겁니다. Và bây giờ thì David đã trở thành vua và đi chinh phục được nhiều những nước xung quanh, và sau đó đã quay trở về để tìm Mephibosheth. 그래서 다윗이 무비보셋을 찾는 장면으로 사무엘하 9장이 시작됩니다. Vì vậy nên là cái cảnh mà vua David đi tìm lại Mephibosheth thì xuất hiện được ở trong đoạn 9 sách Samuel 2 này ạ. 자, 우리가 무비보셋의 입장에 대해서 한번 생각해 보죠. Chúng ta hãy thử suy nghĩ xem, suy nghĩ vào lập trường chúng ta chính là Mephibosheth xem ạ. 무비보셋은 원래 왕이 될 사람이었습니다. Vốn lẽ thì Mephibosheth là người mà sau này sẽ trở thành vua. 왕의 아들은 왕이 될 수 있잖아요. Tại vì là con của vua thì sẽ trở thành vua được, đúng không ạ? 네, 저는 너무 당연한 얘기를 했나요? Có phải tôi đang nói cái chuyện rất là đương nhiên, hiển nhiên không ạ? 네. 그런데 할아버지 사울이 불순종했잖아요. Thế nhưng ông nội của Mephibosheth là Saul ấy thì đã không vâng phục Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 사울이 왕위를 상실했습니다. 사울이 왕위를 상실했습니다. 네, 사울이 이제 왕인데 왕의 그 위치에서 내려왔습니다. Saul thì vốn lẽ là vua, thế nhưng đã bị lấy đi mất cái vua đấy rồi. 그리고 새로운 왕 다윗이 나왔고 이 다윗 앞에 무비보셋은 죽어야 하는 사람이 됐습니다. Vì thế cho nên là sau khi mà David trở thành vua, là vua mới thì nắm vương quyền mới, thì Mephibosheth đứng trước mặt vua David, vua mới đấy thì sẽ phải chết, đúng không ạ? 우리가 지나간 역사를 보면 알 수 있듯이 이 새로 왕이 되면 지나간 왕조의 왕과 그 왕족들은 다 죽임을 당하게 됩니다. Giống như việc mà chúng ta nhìn vào lịch sử đã trôi qua ấy, thì chúng ta có thể biết được rằng nếu như mà vua mới lên ngôi thì có quyền lực mới và ngôi quyền mới thì sẽ giết chết vua cũ và hoàng tộc của vua cũ, đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 베트남 역사도 그렇죠? Ở lịch sử Việt Nam cũng như thế, đúng không ạ? 네, 무비보셋은 죽어야 하는 사람이었습니다. Mephibosheth vốn lẽ là người sẽ phải chết.
뿐만 아니라 무비보셋은 얘기를 들었을 겁니다. Và không chỉ như thế thì Mephibosheth cũng đã nghe câu chuyện như thế này. 야, 너희 할아버지 사울이 지금 왕 다윗을 그렇게 죽이려고 다녔대. 그 얘기도 들었을 겁니다. Và có lẽ là Mephibosheth đã lắng nghe người ta nói rằng ông nội của ngươi chính là vua David, vua Saul đã đuổi theo David và định giết chết vua David, vua mới bây giờ. 그래서 무비보셋은 숨어 살고 있었습니다. Vì vậy nên là Mephibosheth đã sống một đời sống ẩn mình, che giấu mình. 무비보셋이 어디에 살고 있는지 우리가 보면 무비보셋이 숨어 살고 있다라는 것을 알 수 있습니다. Nếu như chúng ta nhìn vào Mephibosheth sống ở đâu thì chúng ta có thể biết được rằng Mephibosheth là người đang sống mà chạy trốn, đang sống ẩn mình. 9장 4절 보겠습니다. Chúng ta nhìn vào đoạn 9 câu 4 ạ. 왕이 저에게 묻되 다윗 왕이 물었습니다. Vua hỏi người ấy ở đâu và Sip-ba thưa. 자, 그가 어디 있느냐? 시바가 왕에게 고하되 로드발 암미엘의 아들 마길의 집에 있나이다 라고 대답했습니다. Vì vậy nên là Sip-ba đã thưa rằng người ở trong nhà Maki, con của Amiel tại Lô-đê-ba. 지금 무비보셋이 로드발이란 곳에 살고 있다는 거잖아요. Và ở đây thì đang nói rằng Mephibosheth đang sống tại Lô-đê-ba đúng không ạ? 자, 이스라엘은 12지파가 있습니다. Và ở dân sự Israel thì có 12 bộ tộc ạ. 네, 그 12지파가 살 수 있는 곳이 정해져 있습니다. Và Đức Chúa Trời đã định ra nơi mà 12 bộ tộc nào, từng bộ tộc là sẽ sống ở đâu. 네. 무비보셋은 베냐민 지파였기 때문에 베냐민 지파에게 주신 하나님께서 베냐민 지파에게 주신 그 땅에 살고 있었어야 했습니다. Vì vậy nên là Mephibosheth chính là bộ tộc Benjamin ấy. Cho nên là như đã định vùng đất là bộ tộc Benjamin ở thì Mephibosheth phải ở vùng đất Benjamin đúng không ạ? 근데 거기가 아니고 지금 로드발이란 곳 굉장히 멀리 떨어진 곳에 살고 있다는 겁니다. Thế nhưng Mephibosheth lại không sống ở Benjamin mà lại sống ở một vùng đất rất là xa xôi, đó chính là ở Lô-đê-ba. 자기가 잡히면 죽게 될까봐 숨어 살고 있는 겁니다. Tại vì ông sợ rằng nếu bị bắt thì vua sẽ giết chết mình nên ông đã lánh thân sang một nơi xa như thế. 지금 왕을 피해서 숨어 살고 있는 것도 비참한데 그는 두 발이 다 절뚝발이었습니다. Cái việc mà hiện tại Mephibosheth đang sống mà ẩn trốn, che giấu mình như thế ở một nơi xa xôi như thế đã là một việc rất là bi thảm rồi. Thế nhưng đối với ông lại còn bi thảm hơn, đó chính là ông đã bị què chân ạ. 왜 무비보셋이 두 발이 다 절뚝발이가 되었을까? 그 이유가 성경에 나와 있습니다. Và lý do vì sao mà Mephibosheth lại bị què cả hai chân như thế thì có ở trong sách Kinh Thánh có ghi chép ạ. 사무엘하 4장 4절입니다. Chúng ta mở sách Samuel 2 đoạn 4. 4장 4절. Đoạn 4 câu 4 ạ. Sách Samuel 2 đoạn 4 câu 4 ạ. 태자매님 읽어주세요. Em xin phép đọc ạ. Jonathan con của Saul có một con trai què cả hai chân. Khi hay tin từ Gideon về cái chết của Saul và Jonathan, nó mới được 5 tuổi. Người vú nuôi đem nó chạy trốn. Trong lúc chị vội vã chạy đi, nó té nên bị què. Tên nó là Mephibosheth. 네, 무비보셋의 유모가 무비보셋을 이렇게 안고 있었습니다. Và vú nuôi của Mephibosheth thì đang bế Mephibosheth như thế này ạ. 그런데 전쟁 중에 무비보셋의 아버지와 할아버지 요나단과 사울이 죽었다라는 소식을 들었습니다. Thế nhưng mà người vú nuôi này thì lại nghe được cái tin tức đó là ông nội của Mephibosheth cũng như là cha của Mephibosheth là đã bị chết ở bên ngoài chiến trường rồi. 네, 큰일 났잖아요. Và nghe như thế là xảy ra việc lớn rồi đúng không ạ? 유모가 급하게 도망가다가 무비보셋을 떨어뜨린 겁니다. Vì vậy nên là người vú nuôi này đã bế Mephibosheth như thế này và hoảng quá nên là chạy trốn thì đã bị đánh rơi mất là Mephibosheth xuống dưới đất. 그래서 5살 때부터 절뚝발이가 돼서 평생 절뚝발이로 살고 있었습니다. Vì vậy nên là từ lúc 5 tuổi Mephibosheth đã bị ngã và bị què chân như thế và ông đã sống cả một đời sống của mình với cái việc bị què chân như vậy. 왕의 원수가 되고 절뚝발이로 평생을 살고 있던 무비보셋에게 무슨 소망이 있겠습니까? Đối với Mephibosheth là người đã bị què chân, là kẻ thù của vua như thế thì đối với ông có điều gì là hy vọng ạ? 그에게 무슨 소망이 있고 그에게 무슨 즐거움이 있겠습니까? Đối với Mephibosheth bây giờ còn có niềm vui gì và hy vọng gì nữa ạ?
즐거움이 있다고 해서 그 즐거움이 얼마나 지속될 수 있겠습니까? Và nếu như có niềm vui thì cái niềm vui đó có thể kéo dài được bao lâu ạ? 아무리 즐거운 일이 있어도 왕의 원수라는 그 현실, 그리고 내가 절뚝발이라는 사실은 변하지 않잖아요. Và cho dù có niềm vui như thế nào đi chăng nữa thì cái niềm vui đó nó không kéo được dài lâu, và vẫn chính là vẫn với vận mệnh đó là kẻ thù của vua và sẽ phải chết, đúng không ạ? Và bị què cả hai chân nữa. 그런 비참한 삶을 살고 있었던 무비보셋에게 다윗이 찾아왔습니다. Thế nhưng mà David đã tìm đến Mephibosheth, người đã bị què chân như thế. 다윗이 사람을 보내서 무비보셋을 데리고 왔습니다. David đã sai phái người đến tìm Mephibosheth và đưa Mephibosheth quay trở về. 사무엘하 9장 다시 찾겠습니다. Chúng ta mở lại đoạn 9 ạ. 사무엘하 9장은 이 표시를 좀 해놓으시면 좋겠네요. Và chúng ta hãy đánh dấu cái đoạn 9 này vào ạ. (9장 5절로 6절은) 우리 한국 성도분들 함께 읽겠습니다. Đoạn 9 từ câu 5 đến câu 6 các anh chị em Hàn Quốc đọc ạ. 다윗 왕이 사람을 보내어 로드발 암미엘의 아들 마길의 집에서 저를 데려오니 사울의 손자 요나단의 아들 무비보셋이 다윗에게 나와서 엎드려 절하매 다윗이 가로되 무비보셋이여 하니 대답하되 주의 종이 여기 있나이다. 다윗 앞에서 무비보셋이 이때 얼마나 두려웠을까요? Và lúc này thì Mephibosheth đứng trước mặt vua David thì đã sợ hãi biết bao nhiêu ạ. 왕이 오라고 하니까 갔는데 그 앞에 섰을 때는 정말 두려운 겁니다. Vua đã kêu gọi quay trở lại và đã đến như thế thì đứng trước mặt vua thì đã sợ hãi biết bao nhiêu ạ. 여기 무비보셋이 누군지 설명이 한 번 더 나오잖아요. Và ở đây thì có giải thích Mephibosheth là người như thế nào thì được giải thích thêm một lần nữa, đúng không ạ? 다윗을 죽이려고 했던 사울의 손자 요나단의 아들 무비보셋입니다. Mephibosheth là con của Jonathan, cháu của Saul, người đã định giết chết David. 무비보셋은 자신이 누군지 압니다. Mephibosheth biết được bản thân mình là ai 다윗이 누군지도 압니다. và cũng biết được rằng David là ai. 이제 자신을 죽일 수 있는 그런 권세와 능력을 가진 다윗 앞에 섰으니 얼마나 두려웠겠습니까? Và khi mà đứng trước vua David là người có quyền lực, quyền thế có thể giết chết bản thân mình như thế thì lúc này Mephibosheth đã sợ hãi biết bao nhiêu. 그런데 놀라운 일이 일어났습니다. Thế nhưng có việc rất là ngạc nhiên đã xảy ra. 두려워하고 있는 무비보셋의 귀에 따뜻한 다윗의 음성이 들렸습니다. Ở tai của Mephibosheth đã được lắng nghe cái tiếng âm vang ấm áp từ David ạ. 7절입니다. Ở câu 9 ạ. Câu 7 ạ. 대장님. Ở câu 7 anh xin phép đọc ạ. David nói với ông: đừng sợ, ta muốn làm ơn cho con. Vì Jonathan cha của con, ta sẽ trả lại cho con tất cả đất đai của Saul ông nội con, và con sẽ luôn dùng bữa tại bàn ăn của ta. 네, 반전도 이런 반전이 없습니다. Có sự thay đổi, có sự chuyển biến ngược lại. Thế nhưng không có sự chuyển biến ngược lại như thế này. 두려워하고 있는 무비보셋에게 다윗이 말하잖아요. 두려워 말라. David đã nói với lại Mephibosheth, người đang sợ hãi, đó là đừng sợ hãi. 내 아비 요나단을 인하여 내가 은총을 베풀리라. Đừng sợ hãi, vì Jonathan cha của con mà ta sẽ ban đầy ân sủng cho con. 자, 이 같은 말씀이 1절에 또 나옵니다. Và cái lời giống như tôi vừa nói thì có xuất hiện ở trong câu 1 ạ. 다윗이 가로되 사울의 집에 오히려 남은 사람이 있느냐 내가 요나단을 인하여 그 사람에게 은총을 베풀리라 하니라. 다윗은 은혜를 베풀려고 무비보셋을 찾았습니다. Ở đây thì David đã nói là nhà Saul có ai còn sống sót không? Ta muốn vì Jonathan làm ơn cho người ấy. David ở đây đã tìm đến Mephibosheth. 근데 다윗과 요나단 사이에 무슨 일이 있었길래 요나단을 인해서 무비보셋에게 은혜를 베푼다고 했을까요? Thế thì mà David và Jonathan cha của Mephibosheth đó có mối quan hệ như thế nào mà David lại tìm đến Mephibosheth để ban ơn cho ạ? 그 단서가 사무엘상 20장에 있습니다. Và cái việc đó thì có ở trong sách Samuel nhất ạ. 사무엘상 20장입니다. Sách Samuel nhất đoạn 20 ạ. 14절, 15절. Từ câu 14 đến câu 15. 사무엘상 20장 14절, 15절. 우리 베트남 성도분들 함께 읽겠습니다. Câu 14, câu 15 các anh chị em Việt Nam chúng ta cùng đọc ạ.
Nếu tôi còn sống, xin anh lấy sự nhân từ của Đức Giê-hô-va mà đối đãi với tôi. Còn nếu tôi chết, xin anh cũng đừng bao giờ cất bỏ ơn thương xót khỏi gia đình tôi đến đời đời, ngay cả khi Đức Giê-hô-va tận diệt tất cả kẻ thù của David khỏi mặt đất. 사울은 다윗을 죽이려고 했지만 요나단은 다윗을 사랑했습니다. Mặc dù Saul đã truy đuổi David để giết chết David, thế nhưng Jonathan lại rất là yêu thương David ạ. 그래서 요나단이 아버지한테 아니 다윗이 죄가 없는데 아버지는 왜 다윗을 죽이려고 하십니까? 라고 말한 적도 있습니다. Vì vậy nên là Jonathan đã từng nói với cha của mình đó là David không hề có tội lỗi gì, sao cha lại tìm và truy đuổi giết David ạ. 요나단도 육신적으로 보면 다윗이 죽어야 돼요. Và nếu như mà nhìn về phía mặt thể xác thì vốn lẽ Jonathan cần phải giết chết David. 그래야 자기가 왕이 될 수 있거든요. Phải giết chết David thì bản thân mới trở thành vua được. 근데 요나단은 그런 사사로운 생각을 안 했습니다. Thế nhưng mà Jonathan đã không suy nghĩ cho cá nhân của mình như thế. 요나단은 믿음이 있는 사람입니다. Jonathan là người có đức tin ạ. 하나님의 뜻이 이루어지길 바랬습니다. Và ông đã mong muốn ý muốn của Đức Chúa Trời được nên. 하나님의 뜻대로 다윗이 왕이 되는 것을 원했습니다. Và ông đã mong muốn rằng đúng theo như ý muốn của Đức Chúa Trời thì David sẽ trở thành vua. 하나님 뜻대로 다윗이 왕이 될 것도 알았습니다. Và ông cũng đã biết được ý muốn của Đức Chúa Trời là sẽ xây dựng David trở thành vua. 그래서 요나단이 다윗에게 부탁을 했습니다. Vì vậy nên Jonathan đã nhờ vả David. 야, 다윗이 왕이 되면 우리 자손들을 좀 잘 부탁한다라는 부탁을 했습니다. Vì vậy nên là Jonathan đã nhờ cậy David đó là sau khi trở thành vua thì xin anh hãy đừng bao giờ cất bỏ ơn thương xót khỏi gia đình tôi đến đời đời. 네, 하나님 앞에서 다윗과 요나단은 언약을 맺었습니다. Và trước mặt Đức Chúa Trời thì David cũng như Jonathan đã thề nguyện với nhau. 그 약속대로 다윗은 요나단으로 인해서 무비보셋에게 은혜를 베풀고자 찾아왔던 것입니다. Vì vậy nên đúng như theo lời thề nguyện, lời đã hứa thì David đã tìm đến Mephibosheth để ban ơn cho Mephibosheth. 이 다윗 앞에 무비보셋은 하나님 앞에 우리의 모습과 같습니다. Và hình ảnh của Mephibosheth trước mặt vua David cũng giống như hình ảnh của chúng ta trước mặt Đức Chúa Trời. 우리의 운명이 무비보셋과 다를 바 없었습니다. Và vận mệnh của chúng ta thì không có khác gì so với vận mệnh trước kia của Mephibosheth. 네. 우리는 하나님과 원수였습니다. Chúng ta vốn lẽ là kẻ thù của Đức Chúa Trời. 우리는 죄만 짓고 살다가 죄로 인해 죽을 수밖에 없는 하나님의 원수의 삶을 살고 있었습니다. Chúng ta đã từng sống một đời sống đó là kẻ thù của Đức Chúa Trời, sống và mắc nhiều tội lỗi và phải trở về địa ngục. 네. 이 왕인 다윗을 피해서 무비보셋이 살고 있었던 것처럼 우리는 창조주이시며 만왕의 왕이신 하나님을 떠난 인생을 살고 있었습니다. Và cũng giống như việc Mephibosheth sống rời xa, sống ẩn nánh với lại vua David, thì chúng ta là những người mà trước kia đã sống một đời sống không có nghĩ đến Đức Chúa Trời, Chúa sáng tạo. 그리고 결국은 다윗에게 죽을 수밖에 없었던 것처럼 우리는 하나님 앞에 심판받고 죽어 지옥에 가야 마땅할 인생이었습니다. Và cũng giống như việc mà Mephibosheth đã phải sẽ phải chết như thế, thì chúng ta trước mặt Đức Chúa Trời, chúng ta cũng là người cũng sẽ phải chết. 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있으리니라고 하셨잖아요. Và ở trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng con người ai cũng phải chết một lần, sau đó rồi chịu sự phán xét, đúng không ạ? 하나님 앞에 심판받고 지옥에 가야 될 운명이었습니다. Và chúng ta đã có vận mệnh là trước mặt Đức Chúa Trời chúng ta sẽ phải chết rồi ạ. 우리의 상태도 무비보셋의 상태와 마찬가지였습니다. Và trạng thái của chúng ta giống y như trạng thái của Mephibosheth ạ. 우리는 영적인 절뚝발이와 같은 삶을 살고 있었습니다. Chúng ta đang sống một đời sống bị què hai chân giống như Mephibosheth. 저는 두 다리 멀쩡한데요 하시는 분이 있을 텐데 하나님 보시기에 우리는 영적인 절뚝발입니다. Có người nào đó thì suy nghĩ rằng tôi cũng hai chân của tôi không có bị què mà. Thế nhưng khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào thì tất cả chúng ta đều là những người bị què cả hai chân. 절뚝발이가 제대로 설 수 없는 것처럼 우리는 진리 위에 제대로 설 수 없는 사람들이었습니다. Và cũng giống như việc nếu như bị què cả chân như thế thì không thể nào đứng một cách bình thường được, thì chúng ta cũng đã sống một đời sống không thể đứng ở trên chân lý. 절뚝발이가 제대로 걸을 수 없는 것처럼 우리는 진리 위에 제대로 걸을 수 없었습니다. Cũng giống như việc bị què hai chân thì không thể nào bước đi trên con đường được, thì chúng ta cũng đang sống một đời sống mà không thể bước đi một cách bình thường trên con đường chân lý được.
아버지의 말씀은 진리니이다. 근데 그 아버지 말씀대로 살 수 없는 그런 상태였습니다. Lời của Đức Chúa Trời Cha là lời chân lý, thế nhưng chúng ta lại không thể sống và đứng vững trên con đường chân lý đó. 우리는 곁길로 나아갔고 그릇 행하여 각기 제 길로 갔었습니다. 자, 우리는 곁길로 나아갔고 그릇 행하여 각기 제 길로 갔었습니다. 자, 성경 찾겠습니다. Chúng ta tìm trong sách Kinh Thánh nhé. 시편 58편입니다. Sách Thi Thiên đoạn 58 ạ. 아기는 58장 3절인데요. 아기는 모태에서부터 멀어졌으며 나면서부터 곁길로 나아가 거짓을 말하는도다. 이게 우리 상태였습니다. 시편 58편 3절. Ở trong câu 3 ạ, kẻ ác lầm lạc từ trong tử cung mới lặt lòng đã sai phạm dối gian. 뿐만 아니라 우리는 어떠한 희망도 소망도 없는 삶을 살고 있었습니다. Và không chỉ như thế thì chúng ta còn đã sống một đời sống không có niềm hy vọng, ước muốn gì cả. 즐거운 일이 있다고 해서 그 즐거운 일이 얼마나 지속될 수 있겠습니까? Và có cái niềm vui, thế nhưng cái niềm vui đó có thể kéo dài đến bao lâu ạ? 우리 인생을 생각해 보면 너무 답답하고 희망이 없는 겁니다. Nếu như nhìn vào đời sống của chúng ta thì rất là cảm thấy khó chịu và không có một hy vọng gì cả. 우리 구원받기 전에 그렇지 않았습니까? Trước khi nhận sự dỗ chúng ta không hề như thế ạ. 생각을 안 하면 모르는데 내 인생을 생각해 보면 답답하고 뭐 어떻게 할 수 없는 인생이었습니다. Không suy nghĩ thì không sao, thế nhưng suy nghĩ vào bản thân mình thì cảm thấy rất là khó chịu và không có hy vọng gì. Mình sẽ phải sống như thế nào? 또 관심받지 못하는 인생이었습니다. Và đã sống một đời sống không có sự quan tâm. 이 무비보셋이 마길이란 사람 집에 살고 있었는데요. Và Mephibosheth thì đã sống ở nhà Maki ạ. 마길이나 되니까 무비보셋을 돌봐주지 누가 무비보셋에게 관심이나 있었겠습니까? Nếu như không phải là Maki là người luôn luôn quan tâm và giúp đỡ cho Mephibosheth thì có ai mới có thể giúp đỡ cho Mephibosheth ạ? 우리도 가족이니까 이렇게 돌봐주죠. 사실 다른 사람들은 우리에게 큰 관심이 없습니다. Và sự thật thì vì là người thân trong gia đình của chúng ta nên mới giúp đỡ chúng ta. Thế chứ còn những người khác thì chúng ta không có quan tâm gì cả. 나 하나 이 세상에서 없어진다 그래도 이 세상은 그대로 돌아갑니다. Cho dù chúng ta không còn trên thế gian này nữa thì thế gian này vẫn cứ quay đều như vậy. 내 주위 사람들 아니면 내 가족들이나 잠깐 슬퍼하겠죠. Khi mà chúng ta qua đời như thế thì cho người thân của chúng ta hay là những người xung quanh thì chỉ có buồn một chút mà thôi. 그런데 하나님께서 우리를 찾아와 주셨습니다. Thế nhưng trong hoàn cảnh đó thì Đức Chúa Trời đã tìm kiếm đến chúng ta. 하나님께서 나 같은 사람을 찾고 또 찾으셨습니다. Đức Chúa Trời đã tìm đến một kẻ tội nhân giống như chúng ta. Ngài đã tìm và đã tìm. 다윗이 사람을 보내서 무비보셋을 찾은 것처럼 하나님께서는 내 주위에 먼저 구원받은 사람을 통해서 나를 부르셨습니다. Cũng giống như việc David sai phái người đến tìm kiếm đến Mephibosheth thì Đức Chúa Trời cũng đã thông qua những người đã nhận được sự dỗ trước ở xung quanh chúng ta mà tìm đến chúng ta. 나는 하나님을 떠난 인생이었습니다. Chúng ta, bản thân tôi là người đã sống một đời sống rời xa Đức Chúa Trời. 나는 하나님께 관심도 없는 인생이었습니다. Tôi đã có một đời sống mà không có quan tâm về Đức Chúa Trời. 그런데 하나님은 나를 찾으셨습니다. Thế nhưng Đức Chúa Trời đã tìm kiếm đến tôi. 그 전도한 사람의 간곡한 부탁 때문에 하나님 말씀 앞으로 왔습니다. Và nhờ cái lời khuyên bảo của những người đã nhận sự cứu rỗi trước chúng ta mà chúng ta đã đến trước mặt Đức Chúa Trời. 말씀을 들어보니까 성경이 사실이고 하나님이 살아 계셨잖아요. Và khi chúng ta lắng nghe về lời của Chúa thì chúng ta biết được rằng Đức Chúa Trời là đấng có tồn tại. 더 놀라운 것은 나는 죽어서 지옥에 갈 수밖에 없는 존재였습니다. Và biết được một cái điều rất là ngạc nhiên hơn, đó chính là mình chính là sự tồn tại mà sống sau này sẽ phải chết và sẽ phải trở về địa ngục. 그 지옥에 가게 된 사실을 알게 될 때 우리 안에 그 큰 두려움이 있지 않습니까? Và khi mà chúng ta biết được sự thật là mình sẽ phải trở về địa ngục như thế thì lúc đó chúng ta không sợ hãi hay sao ạ? 그때 하나님의 음성이 들렸습니다. Thế nhưng lúc đó chúng ta đã được lắng nghe về tiếng âm vang của Đức Chúa Trời. 다윗이 무비보셋에게 말했던 것처럼요. Cũng giống như việc mà David nói âm thầm, nói ấm áp với lại Mephibosheth. 무비보셋아 두려워 말라 요나단을 인하여 너에게 은혜를 베풀리라.
David đã nói với Mephibosheth rằng đừng sợ hãi vì Jonathan cha của con, ta sẽ làm ơn cho con. 우리 각자 이름을 부르시면서 두려워 말라. 예수로 인하여 너에게 은총을 베풀리라 하셨습니다. Và cũng giống như thế thì Đức Chúa Trời đã kêu gọi từng người một trong chúng ta, đó là hãy đừng sợ hãi vì Đức Chúa Giêsu mà ta sẽ ban ơn cho con. 복음을 들었습니다. Và chúng ta đã được lắng nghe về tin lành. 예수 그리스도의 죽음과 부활을 통해 완성된 그 복음의 소식을 들었습니다. Chúng ta đã được lắng nghe về tin lành, đó là Đức Chúa Giêsu đã chết và được sống lại và đã xóa bỏ tội lỗi cho chúng ta. 나를 위해 돌아가신 그 예수님의 죽음과 부활 이것을 알려주시고자 우리를 부르신 겁니다. Đức Chúa Trời đã kêu gọi chúng ta để cho chúng ta có thể lắng nghe về việc đó là Đức Chúa Giêsu đã chết và sống lại để xóa bỏ tội lỗi của chúng ta. 그 그리스도 안에 있는 영원한 축복을 주시고자 우리를 부르신 것입니다. Và Chúa đã kêu gọi chúng ta để ban đầy ân phước cho chúng ta trong đấng Christ Giêsu. 에베소서 찾겠습니다. Chúng ta tìm trong sách Ephesos ạ. 에베소서 3장 6절입니다. Sách Ephesos đoạn 3 câu 6 ạ. 에베소서 3장 6절 우리 베트남 성도분들 함께 읽겠습니다. Đoạn 3 câu 6 các anh chị em Việt Nam cùng đọc ạ. Sự mầu nhiệm đó là nhờ tin lành, dân ngoại được trở lên những người thừa kế, những chi thể của cùng một thân và những người cùng chia sẻ lời hứa trong đấng Christ Giêsu. 저와 여러분들은 유대인이 아니기 때문에 이방인입니다. Tôi và cũng như là tất cả các bạn thì không phải là dân Do Thái, cho nên chúng ta là dân ngoại ạ. 우리가 복음으로 말미암아 그리스도 예수 안에서 함께 후사가 되고 함께 지체가 되고 함께 약속에 참여하는 자가 되었습니다. Và ở đây là vì nhờ tin lành mà tất cả chúng ta dân ngoại đã được trở nên những người thừa kế và những chi thể của cùng một thân và những người cùng chia sẻ lời hứa trong đấng Christ Giêsu. 예수님 때문에 우리가 엄청난 은혜와 축복을 받은 것입니다. Vì nhờ Đức Chúa Giêsu mà chúng ta đã nhận được ân huệ lớn lao biết bao nhiêu và phước biết bao nhiêu. 또 여기 보면 알 수 있듯이 무비보셋이 먼저 다윗을 찾아간 게 아닙니다. Và nhìn vào đây thì chúng ta cũng có thể biết được rằng không phải là Mephibosheth đã tìm kiếm đến David trước. 구원받기 전에 죄인은 자신의 행위, 노력, 열심으로 하나님 앞에 나아갈 수 없습니다. Và trước khi nhận sự cứu rỗi thì ở trong cái trạng thái chúng ta là một tội nhân và sống một đời sống không phải bằng phương pháp cách thức của bản thân mình mà có thể tìm kiếm đến Đức Chúa Trời. 그 상태로 가면 그냥 죽어야 돼요. Và ở trong cái trạng thái như thế thì chúng ta chỉ phải chết mà thôi. 근데 은혜로 불러주신 겁니다. Thế nhưng Đức Chúa Trời đã kêu gọi chúng ta bằng ân huệ của Ngài. 우리가 하나님을 찾은 게 아니고 하나님이 우리를 찾아주신 겁니다. Không phải là chúng ta tìm kiếm đến Đức Chúa Trời mà Đức Chúa Trời đã tìm kiếm đến chúng ta trước. 이 예수님께서 십자가에서 대신 돌아가셨잖아요. Và Đức Chúa Giêsu thì đã chết thay trên thập tự giá thay cho chúng ta, đúng không ạ? 인자에 온 것은 잃어버린 자를 찾아 구원하려 함이라라고 말씀하셨습니다. Và có một lời ở trong sách Kinh Thánh, đó chính là bởi con người đã đến để tìm và cứu kẻ hư mất. 우리 같은 죄인을 구원해 주시고자 예수님께서 이 땅에 오신 것입니다. Đức Chúa Giêsu đã để cứu vớt những tội nhân giống như chúng ta mà đã xuống thế gian này. 밑보다 모든 사람이 받을 만한 이 말이여 그리스도 예수께서 죄인을 구원하시려고 이 세상에 임하셨다 하였도다. 죄인 중에 내가 괴순이라. Và ở trong sách Kinh Thánh cũng có câu đó là đây là lời chắc chắn và hoàn toàn đúng đắn. Đấng Christ Giêsu đã đến trong thế gian để cứu vớt tội nhân, và trong những tội nhân đó ta là người đứng đầu. 자, 우리를 구원하시고자 예수님이 오셨습니다. Để cứu rỗi chúng ta mà Đức Chúa Giêsu đã đến ạ. 우리는 은혜를 받았습니다. Chúng ta là những người đã đón nhận được sự cứu rỗi, đã nhận được ân huệ. 그리고 무비보셋은 왕의 식탁에 앉게 됐습니다. Và ở đây thì Mephibosheth đã được ngồi cùng bàn ăn với vua. 예, 왕의 식탁에 앉게 된 무비보셋을 보겠습니다. Chúng ta sẽ thử nhìn và xem Mephibosheth là người đã được ngồi cùng vào bàn ăn với vua. 자, 사무엘하 9장 7절입니다. Chúng ta mở lại sách Sa-mu-ên 2 đoạn 9 ạ. 사무엘하 9장 7절. Đoạn 9 câu 7 ạ. 우리 베트남 분들 함께 읽겠습니다. Câu 7
7 các anh chị em Việt Nam chúng ta cùng đọc. David nói với ông: đừng sợ, ta muốn làm ơn cho con, vì Jonathan cha của con, ta sẽ trả lại cho con tất cả đất đai của Saul ông nội con, và con sẽ luôn dùng bữa tại bàn ăn của ta. 사울의 밭을 다시 돌어주겠고 너는 항상 내 상에서 먹을지니라. Ở đây có nói rằng ta sẽ trả lại tất cả đất đai của Saul ông nội của con, và con sẽ luôn ngồi dùng bữa cùng bàn ăn của ta. 사울의 밭, 원래 무비보셋이 받아야 했던 그 사울의 밭을 다시 받게 되었습니다. Và tất cả những thứ mà trước kia Saul đang có được thì David đã ban lại cho Mephibosheth. 뿐만 아니라 왕의 상에서 같이 앉아서 밥을 먹을 수 있는, 그 왕의 상에 앉을 수 있는 그런 은혜를 받았습니다. Và không chỉ như thế mà Mephibosheth ở đây còn nhận được vinh quang, và vinh quang lớn hơn đó chính là được ngồi ăn cùng bàn ăn với vua. 사무엘하 9장 11절입니다. Chúng ta mở sách Samuel 2 đoạn 11 ạ. Câu 11 chị ạ. 우리 한국 분들 함께 읽겠습니다. Câu 11 các anh chị em Hàn Quốc đọc ạ. 예, 무비보셋은 왕자 중 하나처럼 왕의 상에서 먹으니라. Ở đây thì có nói rằng như thế Mephibosheth ăn tại bàn của vua David như một trong các con trai của vua. 아니, 지금 무비보셋이 죽어야 되는데 다시 은혜를 베풀어 주고 왕의 상에서 같이 먹을 수 있는 은혜를 베풀어 준 겁니다. Ở đây vốn lẽ Mephibosheth là người mà sẽ phải chết, là vận mệnh sẽ phải chết. Thế nhưng mà đã được David ban cho ân huệ là được ngồi cùng bàn ăn với vua và được giống như là các con của vua. 구원받고 교회 안에 거한 우리 이야기 아닙니까? Ở đây không phải là câu chuyện đang nói về chúng ta những người đang ở trong hội thánh ạ. 하나님은 우리에게 구원의 은혜를 주셨을 뿐만 아니라 주님과 함께 교제할 수 있는 은혜도 주셨습니다. Đức Chúa Trời không chỉ cứu chuộc chúng ta và ban cho chúng ta ở trong hội thánh, mà Chúa còn ban chúng ta cả ân huệ nữa, ban cho chúng ta đầy dẫy ân huệ. 무비보셋은 왕궁이 아니라면 절대 먹을 수 없는 그런 음식을 먹게 되었습니다. Mephibosheth đã được ăn những thức ăn mà những thức ăn đó thì tuyệt đối không thể ăn được nếu như không phải là hoàng cung. 우리도 교회가 아니라면, 하나님의 교회가 아니라면 절대 들을 수도 없고 배울 수도 없는 하나님의 말씀을 듣고 있습니다. Và chúng ta cũng đang được học và lắng nghe về lời của Đức Chúa Trời, mà những cái lời của Đức Chúa Trời đó tuyệt đối chúng ta sẽ không thể nghe được nếu như không phải là hội thánh. 이 하나님의 하늘 양식을 먹고 산다는 게 정말 큰 은혜 아닙니까? Cái việc mà chúng ta đang được ăn cái lương thực mà Đức Chúa Trời ban cho đấy không phải là ân huệ lớn nào ạ? 무비보셋은 왕궁이 아니라면 절대 받을 수 없는 왕자 대우를 받게 됐습니다. Và Mephibosheth đã đón nhận được sự tiếp đãi giống như là các con trai của vua, và cái sự tiếp đãi này tuyệt đối sẽ không thể nhận được nếu như không phải là ở trong hoàng cung. 우리도 교회가 아니라면 받을 수 없는 그런 놀라운 사랑을 받으면서 살고 있습니다. Chúng ta cũng thế, chúng ta cũng đang nhận được những ân huệ lớn lao như thế và đang sống nếu như những và cái ân huệ đó thì chúng ta tuyệt đối sẽ không thể nhận được nếu như chúng ta không ở trong hội thánh. 교회 안에는 세상에서는 볼 수도 없고 들을 수도 없고 느낄 수도 없는 그 사랑과 섬김이 있습니다. Và ở trong hội thánh thì chúng ta có được sự phục vụ mà ở trên ngoài thế gian, con người ngoài thế gian không thể nào làm cho chúng ta, không thể cảm nhận được. 또 무비보셋은 왕궁이 아니라면 절대 왕자들과 교제할 수 없었을 겁니다. Và Mephibosheth nếu như không phải là ở hoàng cung thì tuyệt đối ông không thể nào mà thông công hay là nói chuyện được với các con trai của vua. 우리가 구원을 받지 않았다면, 우리가 주님의 몸된 교회 가운데 거하지 않았다면 어떻게 이런 형제 자매들과 우리가 교제하며 지낼 수 있겠습니까? Và chúng ta cũng thế, nếu như chúng ta không nhận được sự cứu rỗi, chúng ta không được ở trong hội thánh Chúa thì chúng ta làm thế nào có thể gặp được những anh chị em quý giá như thế này và có thể được thông công với các anh chị em ạ? 어떻게 우리가 이렇게 귀한 성도분들과 함께 보고 함께 교제할 수 있겠습니까? Làm thế nào mà chúng ta có thể được gặp gỡ các anh chị em quý giá như thế này và có thể thông công được ạ? 내가 구원받지 않았다면 어떻게 주님과 함께 교제할 수 있겠습니까? Và nếu như chúng ta không nhận được sự dối thì làm thế nào chúng ta có thể thông công nói chuyện được với Đức Chúa Trời ạ? 너희를 불러 예수 그리스도 우리 주와 더불어 함께 교제케 하시는 하나님은 미쁘시도다 라고 하셨습니다.
고린도전서 1장 9절 말씀인데요. Và ở trong sách Kinh Thánh đoạn 1, sách Cô Đinh Tô nhất đoạn 1 câu 9 thì có nói rằng nếu như không nhận được sự cứu rỗi thì tôi sẽ làm thế nào mà có thể gặp được những anh chị em quý giá như thế này rồi có thể được thông công được chứ? 교회 안에 있다는 사실이 정말 놀라운 은혜입니다. Và cái việc mà chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi và ở trong hội thánh là một ân huệ rất là lớn lao. 하나님께서 역사하시는 그 교회에 내가 지금 있다라는 것이 얼마나 크고 놀라운 은혜인지 모릅니다. Và chúng ta không biết được rằng cái ân huệ mà chúng ta đang đón nhận được là lớn lao biết bao nhiêu, đó chính là chúng ta được ở trong hội thánh Chúa, nhận được sự cứu rỗi và được ở trong hội thánh Chúa. 무비보셋이 왕궁에 있는 자체도 너무 큰 은혜잖아요. Và việc mà Mephibosheth được ở trong hoàng cung của David như thế cũng là một ân huệ rất là lớn lao, đúng không ạ? 비교할 수 없는 은혜입니다. Và cái ân huệ mà chúng ta nhận được thì không thể so sánh được. 하나님께서는 무비보셋과 같은 나에게 그렇게 놀라운 은혜를 베푸십니다. Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta đầy dẫy ân huệ, một người như chúng ta giống như mà Mephibosheth như thế. 그런데 사람은 시간이 지나면 은혜에 익숙해지고 원망과 불평을 하게 됩니다. Thế nhưng mà thời gian trôi qua thì con người sẽ không quen dần với ân huệ mà sẽ trở nên bất bình. 은혜에 익숙해지고 자신의 상태가 어떤지 쉽게 잊어버립니다. Và không quen được về cái ân huệ đó cho nên là quên đi trạng thái của bản thân mình là như thế nào. 그래서 판단하거나 불평하는 죄를 지을 때가 있습니다. Vì vậy nên là có những lúc mà chúng ta trở nên phán xét và bất bình. 성도들을 판단하고 교회에 불평하고 원망하는 그런 상상할 수 없는 죄를 짓곤 합니다. Và chúng ta mắc những cái tội lỗi mà chúng ta không thể tưởng tượng được, đó chính là đi xét đoán về hội thánh, xét đoán các anh chị em, bất bình về hội thánh, bất bình về các anh chị em. 내가 무비보셋 같은 그런 사람이다라는 걸 기억하면 절대 판단할 수 없습니다. Thế nhưng mà nếu như chúng ta suy nghĩ mình là một người giống như Mephibosheth thì chúng ta không thể nào xét đoán được. 내가 어떤 상태에서 구원을 받았고 내가 지금도 어떤 사람인지 스스로 안다면 절대 다른 성도들을 판단할 수 없습니다. Nếu như chúng ta tự nhận biết được rằng mình đã là người từng như thế nào, đã sống như thế nào và có vận mệnh như thế nào thì chúng ta sẽ không thể mắc cái tội lỗi, không thể tưởng tượng được đó là xét đoán các anh chị em. 우리는 가끔 잊어버리죠. 나는 왕자고 다른 성도들이 무비보셋처럼 보이죠. Và thỉnh thoảng thì chúng ta thường bị quên mất đi, đó chính là nghĩ rằng chúng ta chính như là vua, còn các anh chị em giống như là những người Mephibosheth, đúng không ạ? 부족해 보이고 판단거리가 보이고 그게 아닙니다. 우리는 무비보셋이고 다른 성도들이 왕자인 겁니다. Chúng ta quên đi những cái thiếu sót của bản thân, những cái thiếu sót của bản thân mình. Và thế nhưng không phải như thế, chúng ta cần phải suy nghĩ rằng mình chính là Mephibosheth, còn các anh chị em chính là vua, là các con của vua. 우리가 구원받고 처음에 교회 왔을 때 다른 분들을 판단한다는 생각 감히 못 하잖아요. Trước khi mà chúng ta lúc đầu mà chúng ta mới nhận được sự cứu rỗi và chúng ta đến hội thánh thì chúng ta không thể nào mà cảm nhận được cái việc đó là lại đi xét đoán các anh chị em khác, đúng không ạ? 자꾸 익숙해지니까 자꾸 자신의 상태를 잃어버리는 겁니다. Thế nhưng chúng ta lại không quen, chúng ta dần dần lại bỏ quên đi cái trạng thái của bản thân mình như thế nào. 오직 겸손한 마음으로 각각 자기보다 남을 낮게 여기라고 하셨습니다. Và thỉnh thoảng thì chúng ta lại cho nâng cao bản thân của chúng ta trở nên kiêu ngạo và chúng ta hạ thấp những các anh chị em của chúng ta xuống. 각각 모든 사람입니다. Và từng người một, tất cả mọi người. 이 겸손한 마음이 없으면 그 뒤에가 안 됩니다. 다른 사람을 낮게 여길 수가 없습니다. Nếu như chúng ta không có hạ thấp, không có khiêm tốn bản thân thì chúng ta không thể làm những cái thứ đằng sau, đó là nâng cao các anh chị em hay là. 그러니까 이 겸손한 마음이 교만한 마음으로 바뀌어버리면 뒤에 낮게 보는 걸로 바뀌어버리는 거예요. 자, 우리는 교만한 마음으로 다른 사람들을 낮게 여길 수 없습니다. Bằng cái sự kiêu ngạo của chúng ta thì chúng ta không thể nào nâng cao các anh chị em khác được. 나는 여전히 연약한 자입니다. Chúng ta vốn lẽ là một người rất là yếu đuối ấy. 한 발만 절뚝거려도 내가 어떻게 해보겠는데 두 발이 절뚝거리면 다른 사람 도움 없으면 절대 못 움직입니다. Nếu như tôi bị mất một chân thì tôi sẽ phải làm như thế nào? Thế nhưng lại còn bị mất cả hai chân thì nhất định là cần phải sự giúp đỡ của người khác, đúng không ạ? 두 발이 다 절뚝이면 뭘 할 때 다른 사람의 도움이 꼭 필요합니다. Và nếu mà đã bị mất hai chân rồi, khi mà muốn làm điều gì đó thì nhất định là cần phải có sự giúp đỡ của người khác. 우리는 서로에게 도움이 필요한 존재입니다. Và chúng ta là những người tồn tại cần sự giúp đỡ từ những người khác. 완벽한 성도는 없습니다. Không có một tín hữu là hoàn bích cả. 에베소서 4장입니다.
Chúng ta mở sách Ephesos đoạn 4 ạ. 에베소서 4장 16절. Sách Ephesos đoạn 4 câu 16 ạ. 에베소서 4장 16절입니다. Đoạn 4 câu 16. 한국 성도분들 함께 읽겠습니다. Các anh chị em Hàn Quốc đọc ạ. 네, 우리는 각 지체죠. Và ở đây thì có nói rằng từng chúng ta chính là từng chi thể đúng không ạ? 네, 각 지체는 서로 도움을 입음으로 도움을 입는 존재. 그러니까 우리는 도움을 받아야 하는 존재라는 것입니다. Và ở đây từng chi thể sẽ tự giúp đỡ, liên kết và giúp đỡ, hỗ trợ lẫn nhau. Thì tất cả chúng ta cũng cần phải giúp đỡ lẫn nhau. 성도를 판단할 수 없고 교회에 불평할 수도 없습니다. 우리는 Chúng ta thì không thể nào xét đoán về các anh chị em khác và không thể bất bình về hội thánh được. 무비보셋이 왕궁에 있는데 불평할 수 있을까요? Mephibosheth ở đây ở trong hoàng cung như thế mà có thể nào bất bình về vua không ạ? 오늘 또 아침 메뉴가 또 어제랑 똑같네라고 불평할 수 있을까요? Mephibosheth ở đây có thể nào bất bình về việc đó là ôi bữa ăn hôm nay lại giống như thực đơn hôm qua không ạ? 불평할 수 없습니다. Không thể nào bất bình như thế được. 네. 성도는 교회에 불평할 수 없습니다. Tín hữu thì không thể nào bất bình về hội thánh được. 성도가 교회에 불평하고 판단할 수 있는 존재가 아닙니다. Tại vì những tín hữu không phải là sự tồn tại mà có thể bất bình về hội thánh, xét đoán về hội thánh được. 불평하는 대신에 기도하는 겁니다. So với việc bất bình như thế thì chúng ta cầu nguyện. 주님의 몸된 교회를 판단하는 것은 교회의 머리 대신 주님을 판단하는 겁니다. Việc chúng ta xét đoán hội thánh, mà hội thánh ở đây chính là là thân thể của Đức Chúa Giêsu, thì có nghĩa là chúng ta đang xét đoán về Đức Chúa Giêsu, chính là Chúa rồi. 주님의 몸된 교회에 불평하는 것은 교회의 머리 대신 주님께 불평하는 겁니다. Việc chúng ta xét đoán về hội thánh là thân thể của Chúa như thế, thì có nghĩa là chúng ta đang xét đoán về Chúa là đầu của hội thánh. 사람이 주님을 판단할 수 없잖아요. Con người thì không thể nào xét đoán về Chúa đúng không ạ? 자, 우리는 겸손할 수밖에 없는 존재입니다. Chúng ta là sự tồn tại mà chỉ có một cách duy nhất, đó là khiêm tốn. 예. 그래서 무비보셋이 왕의 식탁에 앉게 되었습니다. Và ở đây thì Mephibosheth đã được ngồi cùng bàn ăn với vua. 자, 그리고 세월이 좀 지나갔습니다. Và thời đại trôi qua. 근데 다윗의 아들 압살롬이 반역을 일으켰어요. Và thời gian trôi qua thì con trai của David là Absalom đã trở nên phản nghịch vua. 네. 그래서 백성들의 마음을 다 이렇게 뺏어갔어요. Vì vậy nên là con trai của David là Absalom đã đi cướp hết tất cả người dân chúng cũng đang phục vụ David. 압살롬은 그 백성과 다윗 왕 사이에서 백성들의 마음이 다윗에게 갈 수 있도록 인도해 줘야 되는데 자기 쪽으로 다 가져간 겁니다. Absalom ở đây đã lôi kéo hết tất cả những dân chúng, là những người mà đang dẫn dắt và giúp đỡ cho David như thế, về hết với bản thân ông, về hết phía ông. 상황이 좀 이상하게 돌아가는 걸 다윗이 알았습니다. Và cái hoàn cảnh rất là kỳ lạ này thì 상황이 급박하게 돌아가는 것을 다윗이 느꼈습니다. Và David đã cảm nhận được cái hoàn cảnh của mình đang rất là nguy hiểm và cấp bách. 생명의 위험을 느끼고 왕궁에서 도망을 갑니다. Ông cảm nhận được rằng sinh mạng, sự sống của mình sẽ đang bị nguy hiểm, cho nên ông đã bỏ trốn ra khỏi ngoài hoàng cung ạ. 아주 비참한 모습으로 정말 급하게 왕궁에서 나갑니다. Với hình ảnh rất là bi thảm, ông đã vội vã gấp gáp để chạy ra khỏi hoàng cung. 그때 이 사울 왕의 그 종이었던 시바가 다윗 왕에게 찾아옵니다. Thế nhưng cái lúc đó thì một người tên là Siba, là đầy tớ của Mephibosheth, đã tìm đến vua David ạ. 다윗 왕이 처음에 이제 무비보셋을 불렀을 때 시바를 통해 불렀거든요. Tại vì lúc đầu ấy David tìm kiếm và kêu gọi Mephibosheth thì thông qua một người tên là Siba. 네, 그때 이제 시바한테 야 시바는 무비보셋을 섬기고 무비보셋의 재산을 관리해라, 그런 일을 줬습니다. Và vì thế lúc đó thì David đã nói với Siba rằng ta đã ban lại tất cả tài sản cho Mephibosheth rồi, ngươi hãy ở lại và giúp đỡ cho Mephibosheth. 근데 그 시바가 다윗 왕이 궁에서 도망간다는 사실을 어떻게 들었는지 알고
많은 먹을 것과 많은 것을 준비해서 다윗 앞에 옵니다. Thế nhưng mà không hiểu tại sao Sip-ba ở đây lại nghe được tin đó là David đang bỏ trốn như thế, cho nên ông đã đem theo tất cả những thức ăn ngon, thứ tốt đem theo và tìm đến David. 사무엘하 16장입니다. Chúng ta tìm ở trong sách Samuel 2 đoạn 16 á, 1절로 4절입니다. từ câu 1 đến câu 4 á. Samuel 2 đoạn 16 á, từ câu 1 đến câu 4. 제가 읽겠습니다. 다윗이 마루턱을 조금 지나니 무비보셋의 사환 시바가 안장 지은 두 나귀에 떡 200과 건포도 100송이와 여름실과 100과 포도주 한 가죽 부대를 싣고 다윗을 맞은지라. 왕이 시바에게 이르되 내가 무슨 뜻으로 이것을 가져왔느냐. 이거 한 번 더 읽어야 됩니다. 내가 무슨 뜻으로 이것을 가져왔느냐. 시바가 가로되 나귀는 왕의 권속들로 타게 하고 떡과 실과는 소년들로 먹게 하고 포도주는 들에서 곤비한 자들로 마시게 하려 함이니이다. 왕이 가로되 내 주인의 아들 무비보셋은 어디 있느냐. 시바가 왕께 구하되 예루살렘에 있는데 저가 말하기를 이스라엘 족속이 오늘 내 아비의 나라를 내게 돌리리라 하나이다. 왕이 시바더러 이르되 무비보셋에 있는 것이 다 네 것이니라. 시바가 가로되 내가 절하나이다. 내 주 왕이여 나로 왕의 앞에서 은혜를 입게 하옵소서 하니라. Từ câu 1 đến câu 4 theo phải đọc không ạ? 됐어요. 자, 베트남 분들 다 속으로 읽으셨죠? Mọi các anh chị em Việt Nam chúng ta đều đọc trong tấm lòng rồi đúng không ạ? 자, 이 피신에 가는 다윗 앞에 지금 시바가 이렇게 먹을 것을 들고 왔는데 이 다윗이 얼마나 기뻤겠습니까? Và lúc này David đang ở trong trạng thái là lẩn mình như thế. Lúc này thì Sip-ba là người đã mang theo rất là nhiều những thức ăn ngon, những thứ tốt đẹp mang đến cho David như thế. Thì lúc này David cảm thấy tốt đẹp biết bao nhiêu đúng không ạ? 그리고 이제 무비보셋을 물어보는 거예요. Và lúc này thì David đã hỏi Sip-ba. 근데 시바 네가 섬기는 무비보셋은 지금 어디 있냐? Và David đã hỏi Sip-ba là người Mephibosheth, người mà ta đã giao cho con để phục vụ bây giờ đang ở đâu? 그러니까 시바가 무비보셋이 마치 반역을 꾸미는 것처럼 이야기했습니다. Thế nhưng mà Sip-ba lại nói một câu chuyện đó là nói như kiểu là một cách 네, 거짓말을 한 겁니다. đã nói một cách nói dối, như kiểu nói dối về Mephibosheth. 예, 금방 드러나는 거짓말을 했습니다. Và ông đã nói dối một cách nhanh chóng. 사실 시바는 돈과 그 재산을 사랑했거든요. Và vốn lẽ thì Sip-ba là người rất là yêu tiền bạc và tài sản. 이 다윗 네가 뭐 하려고 왔냐 다윗이 물어봤을 때 도와주려고 온 게 아니고 사실은 무비보셋의 그 재산이 탐나서 어떻게 좀 해보려고 찾아왔던 겁니다. Và ở đây không phải là vì Sip-ba tìm đến David để giúp đỡ David, mà ông đang đem theo tất cả mọi thứ để tìm đến David để mưu kế và để lấy lại được tất cả những thứ đó. 마치 그 목적이 이루어진 것처럼 보였죠. Và giống như cái mục đích của Sip-ba thì nó đã được hoàn thành đúng không ạ? 하지만 거짓은 금방 드러납니다. Thế nhưng cái sự lừa dối ở đây thì sẽ bị nhanh chóng bị phát hiện. 하나님이 다 드러내시거든요. Tại vì Đức Chúa Trời đã làm sáng tỏ ra. 거짓은 반드시 드러납니다. Cái sự dối gian sẽ được đưa ra ánh sáng. 그 다윗에게 반역을 했던 압살롬이 죽고 다윗이 왕궁으로 다시 돌아왔습니다. Và cái 압살롬이 죽고 다윗이 다시 왕궁으로 돌아왔습니다. Và lúc đó thì Absalom, con trai của David đã chết, và sau đó David đã quay trở về hoàng cung của mình. 네, 그 왕궁으로 돌아오는 다윗을 무비보셋이 맞이합니다. Và David, người đã quay trở lại hoàng cung đó, đã gặp đến Mephibosheth ạ. 진짜 반역을 했는지 아니면 뭘 하고 있었는지 한번 볼까요? Và chúng ta sẽ thử tìm hiểu xem là có việc gì xảy ra chúng ta. 사무엘하 19장 Sách Samuel 2 đoạn 19 á. 24절로 30절인데요. Từ câu 24 đến câu 30 ạ. 우리 태자매님이 읽어주세요. Em xin phép đọc ạ. Mephibosheth, cháu nội của Saul, cũng đi xuống đón vua. Ông đã không rửa chân, không tỉa râu và không giặt áo mình từ ngày vua ra đi cho đến ngày vua trở về bình an. Khi ông từ Jerusalem đến đón vua, David hỏi ông: tại sao ngươi không đi với ta? Mephibosheth, ông đáp:
Ông đáp: thưa bệ hạ là chúa tôi đã bị người đầy tớ mình lừa gạt. Vì đầy tớ của bệ hạ bị què nên đã bảo nó hãy thắng lừa để ta cưỡi đi theo vua. Nhưng nó lại vu cáo cho tôi với bệ hạ là chúa tôi. Tuy nhiên bệ hạ là chúa tôi như một thiên sứ của Đức Chúa Trời. Xin hãy làm điều bệ hạ cho là tốt. Vì tất cả nhà cha ông tôi chỉ là những kẻ đáng chết trước mặt bệ hạ là chúa tôi mà thôi. Thế mà bệ hạ đã đặt đầy tớ bệ hạ và vào số người được ngồi ăn nơi bàn bệ hạ. Vậy thì tôi còn có điều gì để kêu xin với bệ hạ nữa? Vua nói với ông: ngươi còn nói về việc mình làm gì? Ta đã bảo ngươi và Síp-ba hãy chia đất với nhau. Nhưng Mê-phi-bô-sét thưa với vua: hãy để Síp-ba lấy tất cả đi, vì bệ hạ là chúa tôi đã trở về bình an là quý rồi. 시바의 거짓말이 다 들통이 났습니다. Và cái sự nói dối, cái sự lừa gạt của Síp-ba đã được đưa ra. 왕 다윗 왕이 이 예루살렘 성을 떠나고 나서 무비보셋이 어떻게 살고 있었는지 그 삶의 모습으로 증명을 했습니다. Và khi mà vua David phải bỏ trốn, chạy trốn trong khổ nạn như thế, thì cái hình ảnh của đời sống của Mê-phi-bô-sét sống như thế nào thì đã được bày tỏ ở đây. 발에 맵시내지 아니하고 수염을 깎지 아니하고 옷을 빨지 않았습니다. Ông đã không rửa chân, không cạo râu và không giặt quần áo. 왜 그랬을까요? Tại sao lại làm như vậy ạ? 그 왕의 고난에 함께 참여하는 것입니다. Tại vì ông muốn cùng tham gia vào khổ nạn mà vua đang phải chịu. 지금 다윗 왕이 그 쫓기고 있는 그 상황에서 무비보셋이 그 왕궁에서 누리면서 즐겁게 살 수 없잖아요. Và bây giờ vua của mình đang chịu khổ nạn và đang sống khổ sở như thế, thì bản thân ông không thể nào sống một cách bình an được, đúng không ạ? 은혜를 안다면 절대 그렇게 할 수 없습니다. 은혜를 안다면 내가 왕궁에서 즐기고 누릴 수 없는 겁니다. Nếu như ông biết được về ân huệ thì ông không thể nào sống một đời sống vui vẻ bình an ở trong hoàng cung được. 다윗 왕이 무비보셋을 어떻게 대우해 줬습니까? Và David thì đã đối xử, đã tiếp đãi với lại Mê-phi-bô-sét như thế nào ạ? 죽어야 되는데 살려줬죠? Đã là người sẽ phải chết, thế nhưng ông đã cứu sống, đúng không ạ? 왕의 식탁에서 함께 먹을 수 있게 해줬죠? Và David đã cho ông được ngồi cùng bàn ăn cùng với vua, đúng không ạ? 너무 놀라운 은혜를 준 거예요. David đã ban cho ân huệ rất là lớn lao, ngạc nhiên biết bao nhiêu. 정말 무비보셋의 말처럼 죽은 개 같은 자신을 다윗이 돌아봐 준 겁니다. Và cũng giống như lời Mê-phi-bô-sét đã nói là bản thân con chính là là người như con chó đã chết như thế mà Chúa đã thương xót con. 네. 그러니까 그 무비보셋은 다윗이 무사히 돌아왔으니까 그냥 그걸로 된 거예요. 다윗이 무사히 돌아오니까 그냥 그걸로 충분한 겁니다. Vì vậy nên là Mê-phi-bô-sét đã nói rằng việc vua quay trở về bình an như thế này là con đã cảm thấy quý rồi. 그러니까 여기서 이제 다윗이 진실을 알았잖아요. Và ở đây thì David đã biết được cái tấm lòng thực sự của Mê-phi-bô-sét. 그리고 나서 시바에게 줬던 그 재산을 야 그러면 시바가 가져간 재산 반 다시 무비보셋 네가 가져가라라고 하잖아요. Vì vậy nên là David đã biết được cái thật lòng của Mê-phi-bô-sét và đã nói với Mê-phi-bô-sét là hãy đến với Síp-ba và hãy chia đôi tài sản ra. 근데 무비보셋은 그게 중요한 게 아니었어요. Thế nhưng mà Mê-phi-bô-sét đã không quan trọng về cái vấn đề đó. 억울할 수 있잖아요. Ông có thể cảm thấy oan ức và nói oan ức, đúng không ạ? 아 저는 반역한 적 없습니다. 그 시바에게 줬던 제 재산 다 돌려주십시오 왕님 안 그랬습니다. Ông đã không nói rằng con bị oan và con không có phản nghịch vua, xin hãy ban tất cả tài sản lại cho con. 무비보셋의 마음이 물질에 있는 게 아닙니다. Và tấm lòng của Mê-phi-bô-sét không phải ở trong về tài sản đâu ạ. 무비보셋의 마음이 돈에 있는 게 아닙니다. Và tấm lòng của Mê-phi-bô-sét không phải có ở trong tiền bạc. 무비보셋의 마음이 자기 재산에 있는 게 아니라고요. Và tấm lòng của Mê-phi-bô-sét cũng không có ở trong tài sản. 무비보셋은 그냥 왕만 무사히 돌아오셨으면 됐다라는 겁니다. Và Mê-phi-bô-sét đã nói rằng chỉ cần việc vua trở về bình an như thế này là quý rồi, là tốt rồi. 그냥 왕 한 분이면 내가 만족한다는 겁니다. Và chỉ cần vua là một mình vua thôi là con đã cảm thấy thỏa mãn rồi. 우리는 주님 한 분으로 만족하고 있습니까? Chúng ta có đang cảm thấy thỏa mãn về Chúa của chúng ta là một đấng không ạ?
주님 한 분만 계시면 행복하신가요? Chúng ta cảm thấy hạnh phúc khi Chúa của chúng ta đang là một đấng nuôi trị một đấng không ạ? 아니면 주님은 주님이고 또 이것도 채워주시고 저것도 채워주셔야 만족하시나요? Hay là chúng ta lại thỏa mãn đó là việc Chúa là một đấng như thế và Chúa ban cho con đầy dạy thứ này, ban cho đầy dạy thứ kia. 예, 우리는 주님 한 분으로 만족하고 삽니다. Chúng ta đang sống mà thỏa mãn với việc Chúa là một đấng. 자, 우리가 놀라운 은혜를 받았지 않습니까? Chẳng phải chúng ta đã đón nhận được ân huệ rất là lớn lao đúng không ạ? 우리는 죽을 수밖에 없는 운명이었습니다. Chúng ta đã là vận mệnh là sẽ phải chỉ có một cách đó là chết mà thôi. 그런데 우리를 돌아봐 주셨고 우리에게 너무 큰 은혜를 주셨습니다. Thế nhưng Chúa đã tìm kiếm đến chúng ta, quay đầu đến với chúng ta và đã ban cho chúng ta ân huệ rất là lớn lao. 은혜 받은 우리의 삶이 무비보셋과 같은 삶이어야 됩니다. Và đời sống của chúng ta, đời sống đã đón nhận được ân huệ cũng cần phải sống giống như đời sống của Mephiboset. 초림하신 예수님은 고난을 받으려고 오셨습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng giáng lâm lúc đầu thì đã xuống thế gian này nhận khổ nạn. 초림하신 예수님은 우리를 위해 고난 받으려고 오셨습니다. Đức Chúa Giêsu lúc đấng giáng lâm đã xuống thế gian này đã chịu nhiều khổ nạn. 그리고 죽고 부활하셔서 승천하셨죠. Và sau đó thì Chúa đã chết, sau đó phục sinh và sau đó đã quay trở về trời đúng không ạ? 그리고 이제 왕으로서 다시 오실 겁니다. Và bây giờ thì tương lai Chúa sẽ quay trở lại thế gian này với thân phận là vua. 주님 왕으로서 반드시 오십니다. 내가 속히 온다고 하셨습니다. Và Chúa sẽ nhất định sẽ đến với thân phận làm vua và chúng ta sẽ được ở trong đó. 그럼 그 왕이신 예수님을 기다리며 살아가는 내 삶의 태도가 어때야 될까요? Thế thì thái độ của chúng ta là những người đang sống và chờ đợi vua sẽ đến như thế là như thế nào ạ? 주님께서 고난 받으신 세상에서 나도 주님이 오실 때까지 고난 받아야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là vì Chúa đã sống một đời sống đón nhận khổ nạn ở trên thế gian này, thế thì chúng ta lại không sống một đời sống chịu nhiều khổ nạn vì Chúa cho đến ngày Chúa đến hay sao ạ? 구원받은 그리스도인들이 내가 어떻게 하면 좀 더 잘 먹고 잘 살까만 생각한다면 은혜에 합당하지 않습니다. Nếu như những cơ đốc nhân mà chỉ sống một đời sống suy nghĩ rằng mình sẽ làm thế nào để có thể ăn sung mặc sướng hay ăn tốt hay sống tốt là không hợp đáng. 무비보셋은 발에 맵시내지 아니하고 수염을 깎지 아니하고 옷을 빨지 않았습니다. Mephiboset ở đây đời sống của ông đó là ông đã không rửa chân, không cạo râu và không giặt quần áo. 자기가 표현할 수 있는 최대한의 표현을 한 겁니다. Và ông đã cố gắng hết sức làm một cách tối thiểu nhất về cái việc là mình có thể biểu hiện như thế nào về cái việc đó. 비록 시바의 방해가 있어서 왕을 따라가지 못했지만 자신이 있는 그 위치에서 최선을 다해서 왕의 고난에 동참했습니다. Và do bản thân đã không thể đi theo cùng với vua như thế, cho nên ông đã cố gắng hết sức để làm thế nào đó để có thể cùng tham gia vào khổ nạn cùng với vua David như vậy. 네. 그러면 주님께서 우리를 위해 그렇게 고난을 받으셨다면 우리도 주님 오실 때까지 주님을 위해 고난을 받아야 되지 않겠습니까? Cũng giống như thế thì chúng ta đã đón nhận được ân huệ của Đức Chúa Trời như thế thì chúng ta lại không sống một đời sống đón nhận khổ nạn báo đáp ân huệ của Chúa cho đến ngày Chúa đến hay sao ạ? 나를 위해 죽어주신 주님을 위해 나는 어떤 고난을 당할 것인가 라는 걸 생각해야 되잖아요. Chúng ta cần phải suy nghĩ rằng Chúa đã chết thay cho chúng ta thì chúng ta cần phải sống như thế nào để có thể báo đáp được Chúa. 이게 은혜 받은 사람의 마땅한 자세입니다. Và cái điều này thì nó đúng với những người đã nhận được sự cứu rỗi. 은혜를 받았다면 Nếu như đã nhận được ân huệ, 네. 그 처음 마음이 변하면 안 돼요. và cái tấm lòng ban đầu của chúng ta không được biến đổi. 우리도 초심을 잃었다라는 말을 많이 쓰잖아요. Và chúng ta sử dụng rất là nhiều cái từ đó là tấm lòng ban đầu đã bị mất tấm lòng ban đầu. 네. 어디 뭐 식당에 갔는데 처음에 맛있게 음식을 하더니 좀 돈도 벌고 사람도 많아지니까 맛이 예전 같지 않다. 초심을 잃었네. 이런 말 많이 합니다. Và khi mà ở một quán ăn nào đó mới mở cửa hàng ấy, thì lúc đầu những món ăn rất là ngon, thế nhưng dần dần nhiều khách lên, xong đó làm không có tốt nữa và làm để chỉ kiếm lợi thôi, không có tấm lòng như thế, thì chúng ta thường nói rằng đã bị cái chủ quán đó tấm lòng đã bị mất rồi, tấm lòng ban đầu đã bị mất rồi. 주님을 향한 우리의 마음이 주님을 향한 우리의 초심을 잃으면 안 됩니다. Cái tấm lòng của chúng ta hướng đến Đức Chúa Trời, tấm lòng ban đầu của chúng ta hướng đến Đức Chúa Trời, nếu như đánh mất đi là không được. 변함없이 주님을 사랑하라고 하셨거든요.
Tại vì ở trong sách Kinh Thánh đã nói rằng hãy sống tình yêu thương của Chúa là không hề là bất diệt. Tình yêu thương của Chúa là bất diệt. 예, 에베소서 끝장 끝절을 찾겠습니다. Chúng ta tìm trong sách Ephesos cuối, đoạn cuối, câu cuối. 에베소서 끝장 끝절입니다. 6장 24절. Ephesos đoạn 6 câu 24 ạ. 함께 읽겠습니다. Câu 24 chúng ta cùng đọc ạ. 우리 cầu 주 xin ân điển 예수 ở với tất cả 그리스도를 những người yêu 변함없이 mến 사랑하는 của chúng 모든 ta là 자에게 Chúa Giêsu 은혜가 Christ bằng 있을지어다. tình yêu thương bất diệt. 그리스도를 변함없이 사랑하는 모든 자입니다. Và ở đây nói rằng tất cả chúng ta sẽ là yêu mến Chúa bằng tình yêu bất diệt ạ. 변함없는 사랑입니다. Là những người mà có tình yêu không hề thay đổi, là bất diệt. 내가 구원받았을 때 주님을 그렇게 사랑했는데 지금은 그렇지 않다면 그건 변한 사랑입니다. Nếu như mà cái tấm lòng, cái tình yêu thương của chúng ta sống một đời sống yêu thương Chúa trước kia, thế nhưng bây giờ không được như thế nữa, thì đó chính là tình yêu thương của chúng ta đang bị thay đổi. 우리는 우리 주님을 향한 그 첫사랑, 그 마음을 잊지 않도록 노력해야 되겠습니다. Chúng ta sẽ phải cố gắng nỗ lực để cho cái tình yêu thương ban đầu chúng ta dành cho Chúa không được thay đổi. 이런 말씀도 있는데요. Và có lời như thế này ạ. 누구든지 주를 사랑하지 않는 자는 저주를 받을지어다라는 말씀도 있습니다. Và có lời đó là nếu như những ai mà không lắng nghe lời của Chúa thì sẽ bị nguyền rủa, sẽ bị rủa xả. 네. 찾아볼까요? 고린도전서 16장 22절입니다. Chúng ta tìm trong sách Kinh Thánh ạ. Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 16 ạ. 고린도전서 16장 22절입니다. Đoạn 16 câu 22 ạ. 고린도전서 16장 22절 함께 읽겠습니다. Câu 22 chúng ta cùng đọc nhé. 만일 Nếu có ai 누구든지 không 주를 kính yêu 사랑하지 Chúa thì phải bị 아니하거든 저주를 받을지어다. anathema 주께서 임하시느니라. 이 고린도전서는 구원받은 고린도 교회 성도들에게 보낸 말씀입니다. Và sách Cô-rinh-tô này chính là cái lời mà gửi cho các tín hữu ở hội thánh Tê-sa-lô-ni-ca. 제가 이 말씀을 혹시 카카오톡이나 얄로 메시지로 보내드린다면 여러분이 이 문자를 받으신다면 기분이 어떠실 것 같아요? Nếu như mà tôi gửi cái lời này thông qua Zalo cho các anh chị em hay là thông qua KakaoTalk cho các anh chị em, thì khi các bạn đọc cái lời như thế, các bạn tâm trạng của bạn có cảm thấy tốt không ạ? 아마 그렇게 좋지는 않으실 것 같아요. Có lẽ là không cảm thấy tốt đúng không ạ? 근데 이게 하나님 말씀이잖아요. Thế nhưng mà lời này là lời của Đức Chúa Trời. 정말 우리가 주님을 얼마나 사랑할까요? Thực sự chúng ta đang yêu thương Chúa được bao nhiêu ạ? 물론 우리 주님을 사랑하죠. 근데 주님을 얼마나 사랑하고 있을까요? Đương nhiên là chúng ta yêu thương Chúa đúng không ạ? Thế nhưng chúng ta đang yêu thương Chúa được bao nhiêu ạ? 정말 주님을 가장 사랑하고 있을까요? Chúng ta có đang thực sự yêu thương Chúa nhất không ạ? 내가 주님을 가장 사랑하고 있다면 내가 주님을 위해 포기하고 있는 것은 무엇일까요? Nếu như chúng ta đang sống một đời sống yêu thương Chúa nhất như thế, thì chúng ta đã từ bỏ điều gì vì Chúa? 그 주님을 위해 내가 버린 것은 무엇일까요? Và cái điều mà chúng ta đã từ bỏ vì Chúa là gì ạ? 주님은 나를 위해 생명을 버려주셨는데 나는 그 주님을 위해 내가 지금 버리고 있는 것이 무엇일까? Chúa đã vì chúng ta mà đã bỏ đi sự sống sinh mạng của mình như thế. Thế thì chúng ta đang sống và chúng ta đã từ bỏ điều gì vì Chúa? 주님을 사랑한다는 것은 내가 주님을 너무나 사랑하기 때문에 버려야 할 것을 버릴 수 있는 것입니다. Việc mà chúng ta yêu thương Chúa nhất đó chính là việc mà chúng ta sẽ từ bỏ tất cả những thứ gì đó vì Chúa. 다른 것을 포기할 수 있는 것입니다. Chúng ta bỏ đi những thứ khác vì Chúa. 네. 주님은 우리에게 생명을 주셨잖아요. Tại vì Chúa đã ban cho chúng ta sự sống sinh mạng. 우리는 이 생명을 다시 드릴 수는 없겠지만 이 주신 생명 정말 주님을 위해 한 번은 살아야 하지 않겠습니까? Chúng ta thì không thể nào dâng hết cả sự sống sinh mạng của mình lên cho Chúa. Thế nhưng đời sống còn lại chúng ta lại không từ bỏ những thứ gì đó vì Chúa hay sao ạ? 자, 다윗은 왕궁으로 돌아왔습니다. Ở đây thì David đã quay trở lại hoàng cung của mình. 주님도 다시 오십니다. Và Chúa cũng sẽ quay trở lại thế gian này. 그 주님을 기다리는 성도의 삶의 모습이 어때야 할지 말씀을 한번 찾아보겠습니다. Và chúng ta sẽ tìm lời của Chúa, đó là trước khi mà Chúa quay trở lại thế gian thì hình ảnh của những cơ đốc nhân, những người đã nhận được sự dỗ sẽ như thế nào? 디도서 2장입니다. Sách Tít ạ.
디도서 2장 đoạn 2. Sách Tít đoạn 2. Trang 268 ở cuối sách ạ. 11절로 14절입니다. Từ câu 11 đến câu 14 ạ. 자, 먼저 11장입니다. Trước tiên là chúng ta đọc câu 11 ạ. 모든 사람에게 이恩典 구원을 cứu chuộc 주시는 của Đức Chúa Trời 하나님의 dành cho mọi 은혜가 người đã được bày 나타나. tỏ. 예, 나타나는 과거이죠. Ở đây cái từ đã được bày tỏ chính là quá khứ đúng không ạ? 우리 다 하나님의 은혜를 깨달은 날이 있잖아요. Có cái ngày mà chúng ta đã nhận biết về Đức Chúa Trời đúng không ạ? 예, 우리가 구원받은 날이 있습니다. Có cái ngày mà chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi. 예, 그 모든 사람에게 구원을 주시는 하나님의 은혜가 나에게도 나타났습니다. Và cái ân điển cứu chuộc của Đức Chúa Trời dành cho mọi người cũng đã được bày tỏ cho bản thân tôi. 예, 이거는 과거에 있는 일입니다. Và cái việc này là việc đã xảy ra ở trong quá khứ ạ. 그리고 우리의 미래도 여기 나타나 있는데요. 13절입니다. Và ở đây cũng có nói về việc tương lai của chúng ta nữa ở trong câu 14 ạ. 복스러운 소망과 là 우리의 đấng đã 크신 hy sinh 하나님 vì chúng ta 구주 để 예수 chuộc chúng ta 그리스도의 khỏi mọi 영광이 gian ác và 나타나심을 tin. 기다리게 하셨으니 이제 예수 그리스도의 영광이 나타나신다는 겁니다. 이건 앞으로 있을 일입니다. Ở đây có nói về việc xảy ra trong tương lai, đó là đấng đã hy sinh vì chúng ta để chuộc chúng ta khỏi mọi gian ác và tinh luyện chúng ta sẽ thành một dân thuộc riêng về Ngài, là dân xuất sáng làm các việc lành. 자, 우리도 하나님의 구주 예수 그리스도의 영광이 나타나기를 기다리고 있지 않습니까? Và Đức Chúa Giêsu 자, 우리도 지금 주님 오실 날을 기다리면서 살잖아요. chúng ta bây giờ thì đang sống mà chờ đợi ngày Chúa quay trở lại đúng không ạ? 예, 이거는 앞으로 있을 일이고 그 사이에 그렇다면 현재 그리스도인이 어떻게 살아야 하는가가 나타나 있습니다. Và chúng ta đang sống một đời sống chờ đợi vào trong tương lai như thế. Thế nhưng ở trong cái khoảng hiện tại bây giờ chúng ta đang sống này thì đời sống của chúng ta, hình ảnh của chúng ta sẽ phải như thế nào ạ? 12절 Ở câu 12 ạ. 함께 읽겠습니다. Câu 12 chúng ta cùng đọc ạ. 우리를 恩典đó dạy chúng 양육하시되 ta từ bỏ 경건치 sự 않은 không tin 것과 kính và 이 dục vọng 세상 trần gian 정욕을 để sống một 다 cách tiết độ, 버리고 công chính và 근신함과 tin kính trong đời 의로움과 này. 경건함으로 이 세상에 살고 네. 우리를 양육하시되 경건치 않은 것과 이 세상 정욕을 다 버리고 라고 하셨습니다. Ở đây có nói về ân điển đó dạy cho chúng ta từ bỏ sự không tin kính và dục vọng trần gian. 경건치 않은 것과 이 세상 정욕은 다 버리는 겁니다. Ở đây nói rằng chúng ta cần phải bỏ hết đi những sự không tin kính và dục vọng ở trên thế gian này. 그래야 우리가 깨끗한 그릇으로서 주님을 기다릴 수 있습니다. Vì vậy nên là chúng ta cần phải trở thành những cái bát sạch sẽ được sử dụng và chờ đợi ngày Chúa đến. 그럴 때 우리가 순결한 신부로서 신랑 되신 주님을 올바른 자세로 기다릴 수 있습니다. Và như thế thì chúng ta ở trong thân thế là một tân nương thánh khiết đang chờ đợi tân lang quay xuống để đón chúng ta, trở lại để đón chúng ta. 자, 우리가 경건치 않은 것과 이 세상 정욕들을 갖고 살잖아요. Chúng ta thì đang 경건치 않은 것과 이 세상 정욕을 아직 버리지 못한 게 있습니다. và có những thứ mà chúng ta không tin kính và những dục vọng trên thế gian mà chúng ta vẫn chưa bỏ đi được. 다 버리고라고 하셨는데 아직 버리지 못한 게 있습니다. Chúa đã nói rằng hãy bỏ tất cả đi, thế nhưng có những cái mà chúng ta vẫn chưa bỏ được. 내가 생각해도 이거는 좀 버려야 되는데 이건 좀 아닌데 그런 게 있습니다. Có những lúc mà trong tấm lòng chúng ta suy nghĩ rằng mình phải từ bỏ cái này đi, thế nhưng mà lại không bỏ được. 그럼 그게 신앙의 올무가 됩니다. Thế thì việc mà chúng ta nghĩ như thế mà chúng ta không từ bỏ được thì nó sẽ trở thành cái mưu kế ở trong đức tin của chúng ta. 그걸 버리는 겁니다. Chúng ta cần phải bỏ đi cái đó. 그걸 버려야 내가 힘있게 신앙생활을 할 수 있습니다. Chúng ta phải bỏ đi như thế thì chúng ta mới có thể thực hiện một đời sống đức tin mạnh mẽ được. 어떤 뱃사공이 배를 열심히 저었습니다. Và có một người lái đò nào đó thì chăm chỉ chèo đò như vậy. 아무리 열심히 졌는데 앞으로 안 가는 거예요. Cho dù có chèo biết bao nhiêu thế nhưng mà vẫn không thể đi lên phía trước một chút nào. 알고 보니까 배가 뒤에 줄에 말뚝에 매여 있습니다. Thế nhưng mà lúc sau thì mới biết và quay đầu lại thì cái cột buộc vào cái dây buộc vào cột ở trên cái đấy gọi là gì nhỉ? Cái neo thì vẫn chưa được cởi ra, vẫn còn đang buộc như thế. 이게 말뚝에 배가 매여 있으면 내가 아무리 해도 갈 수 없잖아요. Nếu như là vẫn cứ bị buộc neo như thế thì cho dù có treo như thế nào cũng không thể đi được đúng không ạ? 이걸 먼저 빼야죠.
Trước tiên là cần phải tháo bỏ nó ra đúng không ạ? 그래야 앞으로 갈 수 있습니다. Phải tháo bỏ nó ra thì chúng ta mới thể đi lên phía trước được. 경건치 않은 것과 세상 정욕을 버려야 내가 힘있게 신앙생활 할 수 있습니다. Chúng ta phải bỏ đi những sự không tin kính và những thứ dục vọng ở trên thế gian này thì chúng ta mới có thể thực hiện một đời sống đức tin mạnh mẽ được. 내가 지금 이 붙잡고 있는 거 아직 하나님 앞에 합당하지 못한 거 이거 하나만 버려도 정말 힘있게 신앙생활 할 수 있습니다. Nếu như bây giờ những thứ dù là một thứ thôi chúng ta đang đem theo trong tấm lòng mà không làm đẹp lòng Đức Trời, không làm theo ý muốn Đức Trời thì chúng ta bỏ cái thứ đó đi thì đời sống đức tin của chúng ta sẽ được phát triển mạnh mẽ. 그거 하나만 버려도 정말 주님이 많은 은혜를 주십니다. Cho dù chỉ cần bỏ đi một thứ đó thôi, chúng ta cũng sẽ đón nhận được ân huệ rất là lớn lao từ Đức Chúa Trời. 네, 정말 신앙에 굉장한 발전이 있습니다. Và sẽ có sự phát triển rất là lớn mạnh của đức tin. 이거 하나 버렸는데. Chỉ cần bỏ đi một thứ mà thôi, thứ này mà thôi. 네. 또 이 디도서 2장 또 보실까요? Chúng ta mở sách Tít ạ. 12절이잖아요. Ở câu 12 đấy ạ, đoạn 2 câu 12 đấy ạ. 경건치 않은 것과 이 세상 정욕을 다 버리고 그리고 근신함과 의로움과 경건함으로 이 세상에 살고 옵니다. Bỏ đi sự không tin kính và dục vọng trần gian để sống một cách tiết độ, công chính và kính trọng đời này. 의롭게 살고 경건함으로 정말 경건한 마음으로 이 세상에서 사는 겁니다. Chúng ta thực sự phải sống một cách tiết độ, công chính và tin kính trong đời này. 네, 그게 그리스도인의 마땅한 현재의 삶입니다. Và cái điều này là đúng đắn với đời sống hiện tại của cơ đốc nhân, của những người đã nhận được sự cứu rỗi. 또 우리를 구원해 주신, 우리를 구속해 주신 이유가 있습니다. Và có cái lý do mà Chúa đã cứu chuộc tội lỗi cho chúng ta. 단지 우리를 구원해 주시고 천국 보내시기 위해서만 구원해 주신 게 아닙니다. Không phải là Chúa chỉ cứu rỗi chúng ta để cho chúng ta được xóa bỏ tội lỗi và đi lên thiên đàng. 천국에 보내주시고 또 남은 일생을 정말 주님을 위해 그 선한 일을 하면서 살라고 주님이 구원해 주신 겁니다. Vì ở đây Chúa đã cứu rỗi chúng ta để chúng ta nhận được sự cứu rỗi và lên thiên đàng. Không chỉ như thế, Chúa còn cứu rỗi chúng ta để khi mà chúng ta sống ở trên thế gian này, chúng ta có thể sống và làm các việc lành. 아, 이제 구원받았다. 아, 이제 끝이네. 이게 아닙니다. Không phải là bây giờ suy nghĩ rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi rồi, bây giờ là kết thúc. 구원은 시작입니다. Sự cứu rỗi chính là sự bắt đầu ạ. 여기 14절. Ở câu 14 đây ạ. 예, 함께 읽겠습니다. Câu 14 chúng ta cùng đọc ạ. 그가 là đấng đã 우리를 hy sinh vì 대신하여 chúng ta 자신을 để chuộc chúng 주심은 ta khỏi mọi gian ác 모든 và 불법에서 tinh luyện 우리를 chúng ta thành một dân 구속하시고 thuộc riêng về 우리를 Ngài, 깨끗하게 là dân 하사 xuất sắc làm 선한 các 일에 việc lành. 열심하는 친백성이 되게 하려 하심이니라. 우리를 구속하신 것은 선한 일에 열심하는 친백성이 되게 하려 하심입니다. Tinh luyện chúng ta trở thành một dân thuộc riêng về Ngài, là dân xuất sắc làm các việc lành. 선한 일에 열심히 하게끔 선한 일을 열심히 하며 살라고 우리를 구원해 주신 것입니다. Chúa đã cứu rỗi chúng ta để cho chúng ta có thể sống một đời sống xuất sắc làm các việc lành. 주님 뜻대로 사는 삶은 선한 삶입니다. Đời sống chúng ta là sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời, đó chính là làm các việc lành. 전도하는 일은 선한 일입니다. Việc truyền giảng cũng là việc lành. 전도하려고 누군가 돕는 일도 선한 일입니다. Và để truyền giảng mà cần sự giúp đỡ của ai đó thì đó cũng là việc lành. 봉사하는 일은 선한 일입니다. Việc chúng ta phục vụ cũng chính là việc lành. 네. 그러니까 그런 선한 일에 열심히 하는 친백성입니다. Và cứ làm những cái việc làm chăm chỉ những việc lành như thế chính là sẽ trở thành một dân thuộc riêng về Ngài. 예, 열심은 뜨거운 마음이잖아요. Sự chăm chỉ ở đây đó chính là nói về tấm lòng nóng bỏng đúng không ạ? 세상에서도 대충 해서 이루어지는 일은 없습니다. Và ở trên thế gian cũng thế, cũng không có những cái việc nào mà chúng ta làm đại khái đại chúng. 네. 대충 해서 뭐가 되는 건 없습니다. Không có việc nào mà chúng ta làm đại khái đại chúng như thế mà nó lại thành công được. 하물며 하나님의 선한 일이 우리가 대충 마음 없이 열정 없이 한다고 되지 않습니다. Thế nhưng ở đây còn hơn nữa, đó chính là việc mà nếu như chúng ta không sống chăm chỉ, không có tấm lòng nóng bỏng để làm các việc lành của Chúa thì không được. 네, 무비보셋은 죽어야 될 사람이었는데 놀라운 은혜를 받았습니다. Mephibosheth là người đã có vận mệnh là phải chết như thế nhưng đã đón nhận được ân huệ rất là lớn lao. 그리고 자신의 삶을 통해서 그 은혜에 보답했습니다. Và thông qua đời sống của chính ông thì ông đã báo đáp được cái ân huệ đó.
발을 맵시내지 아니하고 수염을 깎지 아니하고 옷을 빨지 않았습니다. Ông đã không rửa chân, không cạo râu và cũng không giặt quần áo. 자신의 위치에서 자기가 할 수 있는 그 왕의 고난에 참여하는 그 삶을 산 겁니다. Và ông đã sống một đời sống là đúng với vị trí của bản thân mình đang sống như thế nào, để làm thế nào đó có thể sống cùng tham gia vào khổ nạn cùng với vua. 우리는 더 큰 은혜를 받았습니다. Còn chúng ta thì đã đón nhận được ân huệ lớn lao hơn rất nhiều. 무비보셋은 왕자처럼 대우는 받지만 왕은 못 됐습니다. Mephibosheth đã được tiếp đãi giống như các con của vua, thế nhưng đã không trở thành vua được. 다윗 왕 다음은 솔로몬이 왕이 됐잖아요. Tại vì sau khi mà vua David thì đó chính là vua tại vì sau khi Saul thì là vua David đúng không ạ? 다윗 다음은 솔로몬이 왕이 됐습니다. Và sau David thì sẽ là vua Salomon đúng không ạ? 무비보셋은 왕이 못 됐지만 우리는 정말 왕이 돼서 주님과 함께 영원히 살 겁니다. Mặc dù Mephibosheth không thể trở thành vua, thế nhưng chúng ta thực sự sẽ được trở thành vua và sẽ được cùng làm vua. 네, 정말 왕 노릇하면서 그 왕과 함께 왕이신 주님과 함께 곧 살 겁니다. Chúng ta sẽ được nhanh chóng được sống với lại vua và cùng làm vua, cùng cai trị với vua là Chúa của chúng ta. 다윗 왕이 왕궁으로 돌아온 것처럼 주님이 반드시 돌아오십니다. Cũng giống như việc David đã quay trở lại hoàng cung của mình thì nhất định là Chúa của chúng ta cũng sẽ tái lâm, cũng sẽ quay lại. 예, 우리가 받은 은혜에 합당한 모습으로 살아야겠습니다. Chúng ta cần phải sống một đời sống xứng đáng với ân huệ mà Chúa đã ban cho chúng ta. 성경 한 구절 읽고 마치겠습니다. Chúng ta tìm một câu trong sách Kinh Thánh rồi kết thúc ạ. 시편 116편입니다. Sách Thi Thiên đoạn 116 ạ. 12절. Câu 12 ạ. 시편 116편 12절. Đoạn 116 câu 12 ạ. 다 같이 함께 읽겠습니다. Tất cả chúng ta cùng đọc ạ. Tôi sẽ lấy 여호와께서 gì 내게 báo đáp 주신 Đức 모든 Giê-hô-va về các ơn lành mà 은혜를 Ngài 무엇으로 đã làm cho tôi. 보답할꼬. 네. 예, 아침마다 우리가 항상 생각해야 될 말씀이라고 생각합니다. Và tôi suy nghĩ rằng mỗi buổi sáng cái điều mà chúng ta cần phải suy ngẫm, suy nghĩ đó chính là lời của Chúa. 예, 그럼 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để kết thúc ạ. 하나님 아버지 감사합니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời Cha của chúng con. 소망이 없던 희망이 없던 저희를 그 크신 은혜로 구원해 주심에 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì vốn lẽ chúng con là người không có hy vọng, không có ước muốn gì cả. Thế nhưng Chúa đã cứu chuộc chúng con bằng ân huệ lớn lao của Ngài. 저에게 영원한 소망을 주시고 기쁨의 소망을 산 소망을 주심에 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Chúa đã ban cho chúng con có thể sống một đời sống có được niềm hy vọng đời đời và niềm vui đời đời. 저희가 은혜를 받은 자로서 그 은혜에 합당한 모습으로 살 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể sống một đời sống với hình ảnh có thể báo đáp được ân huệ bằng ân huệ mà Chúa đã ban cho chúng con. 삶으로서 그 은혜에 보답하며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Bằng cái đời sống báo đáp đó chúng con có thể sống một đời sống báo đáp về ân huệ của Chúa. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con. 주님, 저희가 주님의 은혜를 항상 기억하며 주님의 은혜에 보답하며 하루하루 살아갈 수 있도록 항상 일깨워 주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài luôn đánh thức và tỉnh thức chúng con để chúng con luôn luôn nghĩ đến ân huệ của Đức Chúa Trời và sống một đời sống báo đáp được ân huệ mà Chúa đã ban cho chúng con. 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.